Thính Tuyết à, con đừng trách ba nha. Đều tại mẹ con đã để lại hết cổ phần cho con. Ba ở rễ nhà họ Tống, ba nhẫn nhục nhiều năm qua, bãi lại không để cho ba gì hết. Ba. Cho nên ba chỉ có thể để con mất mạng thôi. Ba, con cầu xin ba. Con cầu xin ba thả con ra. Nếu con mất mạng rồi, số cổ phần của con sẽ tự động giao cho bên thứ ba quản lý. Ba vẫn sẽ không có được gì. Chị à, đừng quên, em và chị tuy không cùng mẹ sinh ra, nhưng cũng khá giống nhau. Em sẽ thay thế thân phận của chị, kế thừa mọi thứ của chị. Cho nên chị yên tâm mà ra đi đi. Lạ thật, sao mình lại mơ thấy giấc mơ này? Chẳng lẽ là do mình dạo này quá mệt? Ba, ba sao rồi ạ? Không sao, không sao. Vẫn như cũ thôi. Bác sĩ đã nói rồi, với tình trạng của ba con bây giờ, phải nhanh chóng phẫu thuật thôi. Mẹ yên tâm đi, con nhất định sẽ sớm gom đủ tiền phẫu thuật. Nặc nặc, mẹ và ba con không phải là ba mẹ ruột của con cứ chạy đôn chạy đáo vì ba mẹ trong lòng mẹ thật sự là... Mẹ nói gì vậy chứ? 3 năm trước, con bị thương nặng, mặt biến dạng, là hai người đã cứu con, còn vì phẫu thuật phục hồi cho con mà tiêu hết tiền tiết kiệm. Con làm gì cho hai người đều là điều nên làm. Nhưng mà con cũng có ba mẹ và người thân, chẳng lẽ con không muốn tìm họ sao? Chuyện trước đây con đều không nhớ gì nữa, huống hồ bây giờ con đã thay đổi rất nhiều. Cho dù họ tìm thấy con, chắc cũng sẽ không nhận ra con nữa. Không nói nữa, hôm nay con có một đơn hàng lớn, con đi trước đây. Nặc nặc à, ăn sáng rồi hãy đi. Ăn rồi hãy đi chứ. Mẹ, hai người từ từ ăn nha. Còn bé này. Anh Trương. Nhiệm vụ hôm nay đến địa chỉ này, phá hoại hôn lễ này. Phá hoại hôn lễ? Chuyện này thất đức quá. Chó còn không. 50.000. Làm. Chó không làm thì tôi làm. Chính là phá hoại hôn lễ. Anh Trương, anh cứ yên tâm. Phá hoại hôn lễ, tôi là chuyên gia. Dĩ Ninh, đã chuẩn bị xong hết chưa? Ba, bây giờ con là Tống Thính Tuyết. Ba biết rồi. Con yên tâm đi, bây giờ ở đây chỉ có hai cha con mình thôi. Trời ơi, ba cuối cùng cũng đợi được ngày này rồi. Vốn cứ tưởng lấy mạng Tống Thính Tuyết thì mọi chuyện sẽ xong xuôi. Không ngờ số cổ phần đứng tên con tiện nhân đó phải dựa vào thông tin gen của cô ta mới mở khóa được. 3 năm qua, hội đồng quản trị không chịu công nhận thân phận con. May mà con sắp gả cho Bùi Thời Dữ rồi. Có nhà họ Bùi chống lưng, cho dù không có thông tin gen của Tống Thính Tuyết, hội đồng quản trị cũng phải công nhận thân phận của con. Đúng vậy. Hôn lễ sắp bắt đầu rồi, vậy để ba đưa con đi lấy chồng nha. Là ở đây. Việc tôi bảo cậu làm thế nào rồi? Chuyện này anh cứ yên tâm. Người trung gian nói rồi, người nhận vụ này cực kỳ chuyên nghiệp. Xin mời cô dâu chú rể lên sân khấu. Đẹp quá. Quá. Chúc mừng. Thời Dữ à, bây giờ ba sẽ giao con gái cho con. Bây giờ
Chúng ta hãy hỏi cô dâu xinh đẹp có đồng ý lấy chú rể anh Bùi Thời Dữ không? Tôi đồng ý. Chúc mừng. Được. Vậy xin hỏi chú rể, anh có đồng ý lấy cô Tống Thính Tuyết làm vợ không? Thằng nhóc này, con dám nói không? Hôm nay mẹ mất mạng cho con xem. Anh ấy không đồng ý. Anh ấy không đồng ý. Cuối cùng cũng đến là cô ta. Cô là ai? Vì sao nói con trai tôi không đồng ý? Bởi vì con trai bà từng nói anh ấy chỉ yêu mình tôi. Trừ tôi ra, anh ấy sẽ không cưới ai cả. Người phụ nữ này chẳng lẽ là nợ đào hoa bên ngoài của cậu Bùi? Chẳng phải nói cậu Bùi xưa nay không gần nữ sắc sao? Là bà Bùi lấy cái mất mạng ra ép, cậu Bùi mới miễn cưỡng đồng ý cưới cô chủ nhà họ Tống. Xem ra cậu ấy không phải không thích nữ sắc, mà là đã sớm có người yêu rồi. Im mồm. Ở đâu ra con điên này, dám đeo bám anh Thời Dữ? Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài. Thời Dữ, anh mau nói gì đi chứ. Chẳng lẽ những lời thề non hẹn biển trước đây anh đều quên hết rồi sao? Người phụ nữ này diễn xuất cũng khá đó, không hổ danh là dân chuyên nghiệp. Khoan đã, tôi chưa cho phép, không ai được phép đụng vào cô ấy. Dạ. Anh Thời Dữ, anh có ý gì chứ? Chính là như cô thấy đó, tôi đã có người trong lòng, không thể cưới cô. Hôm nay hôn lễ sẽ hủy bỏ, tôi sẽ bồi thường cho cô. Em không đồng ý. Hôn ước của chúng ta đã được định từ nhỏ. Bất kể hôm nay anh có muốn hay không, anh đều phải cưới em. Đúng vậy Thời Dữ, hôn sự của con và Thính Tuyết vốn chỉ là liên minh giữa hai nhà, không liên quan đến tình cảm. Chuyện này không phải con muốn hủy là có thể hủy được đâu. Thời Dữ, không phải con vẫn luôn không có hứng thú với phụ nữ sao? Sao có thể đột nhiên có người yêu? Hay là người phụ nữ này chính là người con thuê đến diễn, thế mà bị bà Bùi đoán trúng rồi? Việc này đúng là khó nhằn. Ngay ra làm gì chứ? Bản lĩnh của cô chỉ vậy thôi sao? Bà Bùi, tôi và Thời Dữ tình sâu như biển, sao có thể là giả được? Thật sao? Vậy được thôi, vậy cô chứng minh cho tôi xem đi chứ. Vì 50.000 đành liều vậy. Được thôi, vậy tôi sẽ chứng minh cho bà xem. Chẳng lẽ cô ta muốn? Cô! Phối hợp với tôi. Các người! Đây là nụ hôn đầu của tổng giám đốc đó. Đồ khốn! Đúng là đồ khốn! Đủ rồi. Bà Bùi, giờ thì có thể chứng minh tôi không phải diễn rồi chứ. Cô... Bây giờ cô còn muốn gả cho tôi không? Đúng vậy. Bất kể thế nào, em cũng phải làm vợ anh. Cô Tống, cô vẫn nhịn được sao? Cô... Thời Dữ, Thính Tuyết đã nói đến mức đó rồi, con vẫn chưa hài lòng sao? Tóm lại, hôm nay nếu con dám hủy hôn lễ này thì con hãy chuẩn bị tổ chức tang lễ cho mẹ đi. Bây giờ phải làm sao đây? Bà Bùi, thực ra tôi đã mang thai con của Thời Dữ. Bà sẽ không... Đến cả cháu nội mình cũng không cần nữa chứ. Cô nói gì? Không thể nào. Cô ta còn dám nói dối chuyện này, không sợ không gánh nổi sao? Thời Dữ, cô ta thật sự có thai sao? Bà Bùi, thật ra chuyện tôi có thai Thời Dữ vẫn chưa biết. Bác sĩ nói đứa bé này đã được 1 tháng rồi. Bà định bắt tôi phá thai, hay là định để cháu nội của bà trở thành con ngoại giá thú? Chuyện này khó xử rồi. Nếu không phải vợ có cháu trai, bà Bùi sao lại gấp gáp ép cậu Bùi kết hôn? Vậy bây giờ cô ấy có thai rồi, bà Bùi sao nỡ lòng để cô ấy phá thai? Nhưng mà cũng không thể để đứa bé này làm con ngoài giá thú chứ. Vị trí người thừa kế của cậu Bùi còn chưa vững vàng, không thể để lại vết nhơ. Dì à, dì đừng nghe con khốn này nói bậy nói bạ. Cô ta sao có thể có thai chứ? Đây là phiếu khám thai của tôi, không tin bà xem đi. Đưa đây, liên quan gì đến cô? Đưa đây. Đau quá. Con của tôi.
Cô thật nhẫn tâm. Cô lại lấy mạng con của tôi. Cháu tôi không còn rồi. Không, không phải tôi. Không liên quan đến tôi. Cô tỉnh lại đi. Cô không sao chứ? Hóa ra cô ta đang diễn kịch. Đừng sợ, anh sẽ đưa em đi bệnh viện ngay. Hủy bỏ hôn lễ. Thời dữ. Sếp Bùi, hạ tôi xuống. Cô chảy nhiều máu như vậy, thật sự không sao chứ? Không sao, đều là máu gà tôi đã chuẩn bị. Máu gà? Nghĩ ra được cũng hay đó. Đương nhiên, tôi chuyên nghiệp mà. Thế nào? Nhiệm vụ này hoàn thành tốt chứ? Cô khiến lễ cưới của tôi đảo lộn hết cả lên, mà còn dám nói tốt hả? Dù sao đạt mục đích là được. Tôi vì giúp anh hoàn thành nhiệm vụ, tôi còn mất cả nụ hôn đầu. Cho nên tôi muốn thêm chút tiền không quá đáng chứ. Ê ê ê, sếp chúng tôi cũng là nụ hôn đầu. Dù thế nào cô cũng không lỗ mà. Nhưng tôi còn vì anh đắc tội với nhà họ Tống. Cô Tống đó còn trắng trợn đe dọa tôi. Tôi muốn 100.000 không quá đáng chứ. Hay là 90.000? Không được thì 80.000 vậy. Thật sự không thể ít hơn nữa. Anh là người thừa kế nhà tài phiệt. Anh không keo kiệt thế chứ. Nếu tôi biết cô dâu là người nhà họ Tống tôi đã không... Tôi cho cô 10 triệu. 10 triệu? Sếp Bùi, anh đúng là người tốt. Có 10 triệu này, tôi không chỉ giúp ba tôi chữa bệnh, tôi còn có thể... Điều kiện là kết hôn với tôi. Cái gì? Tổng giám đốc, anh giỡn đó hả? Tôi nghiêm túc đó. Tôi bán nghệ không bán thân đâu. Cô nghĩ nhiều rồi. Sau chuyện vừa rồi, mọi người đều nghĩ quan hệ chúng ta đặc biệt. Nếu cô cứ vậy bỏ đi, thì kẻ ngốc cũng biết chúng ta đang diễn kịch. Để tránh hậu quả, chúng ta chỉ có thể diễn tiếp. Thế, theo anh nói, tôi không từ chối được à? Cô yên tâm, hôn nhân của chúng ta chỉ 1 năm. 1 năm sau chúng ta sẽ ly hôn. Nếu cô làm tốt, tôi sẽ suy nghĩ đến việc trả thêm tiền. Chỉ cần 1 năm là có thể kiếm ít nhất 10 triệu. Vụ làm ăn này hình như không lỗ. Được, tôi đồng ý. Nhưng phải trả tiền trước. Đã nhận 10 triệu. Tổng giám đốc, anh tốt quá. Vậy tôi về nói với ba mẹ một tiếng. Đứng lại. Nếu đã nhận tiền rồi thì phải nghe tôi sắp xếp. Nhưng Không có nhân gì hết. Trương Húc sẽ sắp xếp ổn thỏa cho ba mẹ cô. À phải rồi, cô tên gì? Hẩm nè. Mang căn cước công dân chưa? Tốt, chúng ta đi đăng ký kết hôn. Nhanh vậy sao? Vốn dĩ phá hoại hôn lễ đã đủ thất đức rồi. Giờ lại đi đăng ký kết hôn với anh. Dù là kết hôn giả, nhưng cứ thấy kỳ lạ sao đó. Cảm thấy mình như kẻ xấu vậy. Cô đang làm việc tốt mà. Cô đã cứu một nạn nhân của hôn nhân sắp đặt. Alo, mẹ. Đứa bé. Thôi, cô ấy chảy nhiều máu vậy, đứa bé chắc chắn là không còn. Cái gì? Đứa bé mất rồi sao? Tạo nghiệp mà. Suy cho cùng thì đều tại thằng nhóc thối tha nhà con. Thính Tuyết còn chờ con cho nó lời giải thích đó. Cút về ngay cho mẹ. Con biết rồi, con quay về ngay đây. Quả nhiên, mẹ tôi và nhà họ Tống đều không định bỏ cuộc. May là chúng ta đã kết hôn. À không được. Tạm thời không thể nói với bà Bùi chúng ta đã kết hôn. Đợi tôi khuyên Tống Thính Tuyết rút lui và khiến bà Bùi tự nguyện chấp nhận tôi. Rồi anh công bố cũng được. Cô chắc chắn làm được không? Đương nhiên. Nhưng mà để bà ấy tin chúng ta
cần thân mật một chút. À, sếp Bùi, anh đừng vì thế mà yêu tôi nha. Câu này tôi phải nói mới đúng. Cô tuyệt đối đừng có. Tôi sẽ không, dù sao tôi cũng là dân chuyên nghiệp. Đi thôi. Thời Dự nói con của cô ta mất rồi. Dì à, không phải con đẩy cô ta đâu. Lúc đó dì biết không phải lỗi của con. Hôm nay để con phải chịu uất ức rồi. Sao dì trách con được chứ? Chỉ là đáng tiếc. Thôi vậy, dù sao sự có mặt của đứa bé cũng chẳng vẻ vang gì. Mất rồi thì cứ mất thôi. Bà thông gia, bà muốn bồng cháu có gì khó đâu. Thính Tuyết nhà tôi cũng sinh được. Tuy là anh Thời Dữ có lỗi với con, nhưng con vẫn yêu anh ấy. Chỉ cần dì không chê, con vẫn muốn làm con dâu dì. Được, dì vui còn không kịp đây. Dì sẽ bắt Thời Dữ đối xử thật tốt với con. Bà chủ, cậu chủ về rồi. Thời Dữ, sao con lại dẫn cô ta về? Dì à, con không thể rời xa Thời Dữ. Xin dì hãy tác thành cho chúng con. Đúng vậy mẹ. Nếu mẹ nhất định ép con kết hôn, thì người con muốn cưới nhất chính là Nặc Nặc. Đồ khốn nạn. Con cô ta đã không còn, con cưới cô ta còn ý nghĩa gì? Mẹ đã cho người điều tra. Cô ta chỉ là một con nhóc xuất thân từ khu ổ chuột, có điểm nào bằng Thính Tuyết chứ? Dì ơi, dì không thể nói như thế. Dù con của con không còn nữa, nhưng Thời Dữ chỉ muốn gần gũi với con. Nếu dì muốn có cháu thì chỉ có thể chấp nhận con. Đúng không Thời Dữ? Đúng vậy. Mẹ, đời này con chỉ chạm vào mình Nặc Nặc. Nếu mẹ cứ ép con cưới Tống Thính Tuyết, thì mẹ cứ đợi tuyệt tự đi. Con... Anh Thời Dữ, sao anh lại đối xử với em như vậy? Dì đã nói rồi, từ nhỏ anh đã rất thích em. Nếu không chúng ta đã không hứa hôn. Đúng thế. Hồi con còn nhỏ, mẹ dẫn con tới nhà họ Tống chơi. Là con đã nói, lớn lên sẽ cưới Thính Tuyết. Hôn ước này rõ ràng là con tự mình cầu xin. Sao con có thể đổi ý chứ? Hóa ra không phải hôn nhân sắp đặt, là cậu Bùi thay lòng rồi. Đúng. Hồi nhỏ con đã từng nói con sẽ cưới Tống Thính Tuyết. Anh ơi, chơi với em một lát đi mà. Đừng đi theo tôi không thèm chơi với cô đâu. Em, cô rắn. Dì Vương, đừng sợ. Con rắn đó không có độc. Cảm ơn cô Thính Tuyết. Anh là khách, em mới đồng ý mẹ chơi với anh. Nếu anh không thích thì em đi luyện đàn đây. Thời Dữ à, Thời Dữ, con ngẩn người ra làm gì vậy? Mẹ, sau này con lớn lên sẽ cưới em Thính Tuyết. Này, em Thính Tuyết, đợi anh với, anh muốn chơi cùng em. Nhưng bao nhiêu năm nay, nhà họ Tống vẫn luôn ở Nam Thành. Con và cô ấy mười mấy năm không gặp. Mãi đến 3 năm trước, nhà họ Tống chuyển về Hải Thành, con mới gặp lại cô ấy. Thính Tuyết cuối cùng cũng đến Hải Thành. Không biết lớn rồi cô ấy sẽ trông như thế nào. Cô Tống, nước của cô. Bộ đồ này của tôi là để gặp anh Thời Dữ mà đặc biệt đặt may. Cô lại dám hắt nước vào người tôi. Xin lỗi cô Tống, để tôi lau cho cô ngay. Con cũng không ngờ cô ta giờ lại thành ra thế này, thô tục và đáng ghét. Tôi thô tục ư? Đáng tiếc, Tống Thính Tuyết mà anh gầy đêm nhung nhớ đã sớm bị lửa thiêu thành tro rồi. Thời Dữ à, dù Thính Tuyết có thành thế nào, con bé vẫn một lòng một dạ với con. Sao con có thể phụ bạc nó chứ? Đúng vậy. Thính Tuyết hồi còn ở Nam Thành nổi tiếng là tài nữ đó. Năm đó khúc Kình Lạc của con bé không biết đã chinh phục bao nhiêu người. Kình Lạc, cái tên quen thuộc quá. Vậy sao? Nhưng 3 năm nay con chưa thấy cô ta thể hiện tài năng nào. Chuyện đó đơn giản thôi. Bây giờ mẹ sẽ bảo Thính Tuyết đàn một khúc cho con. Đảm bảo con nghe xong sẽ hối hận vì hôm nay hủy bỏ hôn lễ. Thính Tuyết à, con cứ đàn cho thằng nhóc này một khúc đi.
để nó mở mang tầm mắt. Kình Lạc là khúc nhạc của Tống Thính Tuyết tự sáng tác, mình đâu biết chứ. Bà thông gia à, là thế này. Chuyện là 3 năm trước, tay phải Thính Tuyết bị thương nặng. Từ đó về sau, nó không chạm vào đàn tranh nữa. Đúng vậy dì à. Con cũng muốn trổ tài với dì và anh Thời Dữ. Đáng tiếc, tay con không nghe lời. Nhưng mà, Kình Lạc chủ yếu dùng tay trái đi đàn. Tay phải chỉ cần vẫn cử động được, sẽ không ảnh hưởng đến việc đàn. Tay phải chỉ cần vẫn cử động được thì sẽ không ảnh hưởng đến việc đàn. Im ngay, đồ nhà quê như cô thì biết gì chứ. Cô Tống, tôi thấy tay cô vẫn ổn. Dù cho bị thương thì cũng chỉ là nhẹ thôi, có thể sẽ ảnh hưởng một chút đến việc đàn, nhưng cũng không đến mức không thể đàn được đâu nhỉ. Đúng vậy Thính Tuyết, không sao đâu. Cho dù đàn không tốt cũng không ai trách con đâu. Con Kêu cô đàn mà cứ vòng vo. Chẳng lẽ danh tài nữ của cô là giả sao? Mẹ, con thấy cô con dâu mà mẹ hằng mong chỉ là đồ giả thôi. Ê, Thính Tuyết nhà tôi không phải đồ giả đâu. Thật ra những năm nay con bé bận quản lý công ty, cho nên lơ là luyện tập. mới có 3 năm, lơ là luyện tập cũng không đến mức không đàn được chứ. Bản nhạc Kình Lạc rất có quy luật, không thể nào quên sạch được. Cô nói thì nghe hay lắm. Sao? Chẳng lẽ cô biết đàn? Biết đâu được, tôi thật sự biết đó. Không hiểu sao mình vừa nghe tên Kình Lạc, trong đầu lại tự động hiện ra giai điệu. Thật sao? Nếu đã vậy, chúng ta đánh cược đi. Nếu cô đàn trọn vẹn được bản Kình Lạc, tôi sẽ rút lui, tác thành cho cô và Thời Dữ. Nhưng nếu cô không đàn được, cô hãy lập tức cút khỏi Hải Thành và không được xuất hiện trước mặt Thời Dữ. Cô dám không? Không được, tôi không đồng ý. Dì à, dì thấy sao? Con không phải không chấp nhận thua, con chỉ là không muốn thua một người kém cỏi hơn con mọi mặt. Cứ giằng co thế này cũng không phải là cách. Hay là cứ nghe Thính Tuyết đi, so tài một trận. Mẹ nói thật sao? Đúng vậy. Mẹ có thể đồng ý với con. Chỉ cần cô ta đàn được Kình Lạc thì mẹ sẽ không phản đối hai đứa con ở bên nhau. Thật sao? Ván cược này tôi chấp nhận. Cô có chắc không? Tin tôi đi. Được, vậy mời ra sân. Thính Tuyết à, lỡ nó thật sự biết đàn thì phải làm sao đây? Ba à, ba quên rồi sao? Tống, năm đó con chỉ đàn Kình Lạc tại một buổi tiệc, hoàn toàn không có bản ghi âm video nào bị lộ ra. Cô ta e rằng còn chưa từng nghe qua, sao có thể đàn được chứ? Đúng vậy, con nói đúng. Mời. Quả nhiên, trừ khi Tống Thính Tuyết sống lại, nếu không thì trên đời này không ai đàn được Kình Lạc. Sao cô còn chưa bắt đầu? Chẳng lẽ cô muốn nhận thua? Mẹ vội cái gì chứ? Thẩm Nặc, cô đừng làm tôi thất vọng đó. Lạ thật, cô ấy lại khiến mình nhớ đến Tống Thính Tuyết lúc nhỏ. Khúc nhạc này sao nghe quen vậy? Đây là Kình Lạc. Là Kình Lạc tôi từng nghe năm đó. Không thể nào, chỉ có Tống Thính, chỉ có con mới đàn được Kình Lạc. Rốt cuộc cô là ai? Chẳng lẽ... Trước đây tôi phát hiện bản nhạc Kình Lạc trên một diễn đàn yêu đàn tranh nên đã thử luyện qua. Nếu phản ứng của mọi người dữ dội như vậy thì chứng tỏ bản nhạc này là thật. Vậy thì lần cược này tôi đã thắng.
Chắc là mình nghĩ nhiều rồi. Con khốn này chỉ là may mắn, vô tình phát hiện bản nhạc kinh lạc. Dù sao vụ hỏa hoạn năm đó, Tống Thính Tuyết không thể thoát được. Đúng, Nặc Nặc nói đúng. Hy vọng nhà họ Tống các người giữ lời. Hôn ước hai nhà từ nay chính thức hủy bỏ. Mẹ cũng không được quản chuyện của con nhà Nặc Nặc. Chuyện này ai nói cô ta thắng rồi chứ? Em đã nói rồi, cô ta phải đàn hoàn chỉnh bản nhạc kinh lạc thì mới được. Cô ta vừa nãy chỉ đàn một đoạn. Không sao cả, tôi có thể đàn tiếp. Đồ ngu, cô đàn có đúng không? Chẳng phải cho tôi quyết định sao? Vừa rồi tôi quá bất ngờ mới lỡ lời. Sai rồi, nửa sao cô đàn đều sai hết rồi. Trận cược này tôi thắng. Mẹ đã nghe kinh lạc. Mẹ nói sao? Cái này thì Thính Tuyết là người có quyền lên tiếng. Đừng vội, tôi còn chưa đàn xong đâu. Kinh lạc, vạn vật sinh. Kinh lạc là một khúc nhạc hướng tử mà sinh. Khúc nhạc này vừa dứt liền dậy sóng đổi gió. Đây mới là kinh lạc hoàn chỉnh. Không ngờ người phụ nữ này thật sự có bản lĩnh. Dậy sóng nổi gió. Đúng vậy. Chính vì lẽ đó, năm đó khi Thính Tuyết đàn kinh lạc ở buổi tiệc, mới khiến người ta nhớ mãi không thôi. Cô ta lại tái hiện được dậy sóng nổi gió. Rốt cuộc cô ta là ai? Có quan hệ gì với Tống Thính Tuyết? Cô Tống, cô nói kinh lạc là sáng tác của cô. Vậy hiệu ứng dậy sóng nổi gió cô hẳn không xa lạ chứ? Tôi đàn đúng không? Tống Thính Tuyết, cô không định nói dối trắng trợn đó chứ? Được rồi, em thừa nhận cô ta đàn chính là kinh lạc. Nếu tôi đã thắng thì tôi mong cô giữ lời hứa, sau này đừng quấy rầy thời dữ nữa. Hai vị xin mời về. Thính Tuyết. Sếp Bùi, anh thấy sao? 10 triệu này không phí chứ? Cũng được. Nhưng mà cô đã đàn hay như vậy, hà tất phải làm công việc này chứ? À, tôi cũng vừa biết mình có đôi tay đàn hay như vậy đó. Cô ấy có ý gì vậy? Chẳng lẽ cô ấy... Thời dữ, cuối cùng chúng ta có thể ở bên nhau rồi. Sẽ không ai chia cắt chúng ta nữa rồi, đúng không? Thì ra lại là diễn kịch. Đúng vậy, sau này anh tuyệt đối sẽ không buông tay em. Thôi được rồi, mẹ đâu phải người thất hứa. Nếu mẹ đã đồng ý để hai đứa ở bên nhau, mẹ sẽ không thất hứa đâu. Thật ra, con và Nặc Nặc đã kết hôn rồi. Nặc Nặc mất con rồi, con càng phải có trách nhiệm với cô ấy. Mẹ nhất định sẽ hiểu mà, đúng không? Cô là Thẩm Nặc à? Dạ thưa dì cứ gọi con là Nặc Nặc ạ. Nếu đã như vậy, thì từ hôm nay cô hãy dọn đến đây ở. Chú Lưu, bảo người giúp việc chuẩn bị đồ dùng cá nhân cho mợ chủ. Sau đó đem đến phòng cậu chủ. Dạ. Không phải, mẹ, Nặc Nặc giờ mới mất con xong,
vẫn nên sắp xếp cho cô ấy một phòng riêng. Chính là vì như vậy, vì con bé mất con rồi, cho nên hai đứa càng phải ở cùng nhau, để con tiện chăm sóc cho con bé. Ấy, dì nói đúng à? Con một giây cũng không muốn rời xa Thời Dữ đâu à? Vậy thì tốt quá rồi. Ba, bây giờ phải làm sao? Con khốn đó lại thật sự đang được kinh lạc, lại còn tái hiện được dậy sóng nổi gió. Chẳng lẽ cô ta thật sự là Tống Thính Tuyết? Không, chuyện này không thể nào. Vụ hỏa hoạn năm đó, cho dù thần tiên tái thế cũng khó thoát khỏi kiếp nạn. Huống hồ, ba vừa lên mạng tra thử, trên mạng quả thật có bản nhạc kình lạc. Đây chắc hẳn là Thính Tuyết, năm đó đã đăng lên. Nên con bé này biết đàn cũng không có gì lạ rồi. Nhưng lỡ như thì sao? Trời ơi, không có gì là lỡ như. Giờ ai cũng biết con là Tống Thính Tuyết. Dù con nhỏ đó còn sống, nó cũng không làm gì được chúng ta. Ba đã lấy mạng nó được một lần, thì có thể lấy mạng nó lần hai. Ba nói đúng. Đáng ghét là Bùi Thời Dữ bây giờ vẫn không chịu cưới con. Không có nhà họ Bùi chống lưng, cổ phần của Tống Thính Tuyết con sẽ không lấy được. Cứ yên tâm đi, bà Bùi tuyệt đối sẽ không chấp nhận loại phụ nữ này làm con dâu của mình đâu. Nếu không thì bà ấy giờ nãy cũng không đuổi theo. Con cứ chờ mà coi, không bao lâu nữa bà ấy sẽ đến cầu xin con. Bà chủ, phòng đã dọn xong rồi. Cậu chủ và mợ chủ cũng đã về phòng nghỉ rồi. Vậy thì tốt. Bà chủ, thân phận của mợ chủ, bà thật sự không bận tâm sao? Sao có thể chứ? Chẳng qua là mợ chủ này, cô ta chỉ là đồ giả thôi. Gì chứ? Giả sao? Hôm nay tại hôn lễ, tôi cũng chỉ nhất thời bị chúng lừa thôi. Vừa nãy sau khi về, tôi càng nhìn Thẩm Nặc này, lại càng thấy không đúng. Cô ta khả năng là người Thời Dữ mời về đóng giả. Cái gì mà sảy thai, kết hôn đều chỉ là diễn kịch thôi. Vậy nếu đã như vậy, bà càng không nên để hai người họ ở cùng nhau chứ. Ông không hiểu tính cách Thời Dữ. Thằng nhóc này, từ nhỏ nó đã thanh cao, nhưng bắt nó ở cùng người phụ nữ nó không thích, sớm muộn gì cũng sẽ lộ ra sơ hở. Vậy đến lúc đó... Đến lúc đó, cậu chủ sẽ là bên đối lý, đương nhiên sẽ chấp nhận sắp xếp của bà. Đúng vậy. Thật ra thì tôi cũng không muốn ép nó. Bùi Hữu Thần vẫn luôn nhăm nhe vị trí người thừa kế. Nếu Thời Dữ cưới Thính Tuyết thì vị trí người thừa kế sẽ vững chắc rồi. Dạ, bà nói đúng. Alo mẹ, thời gian này con tạm thời không về nhà, con có chút việc ở ngoài. Mẹ biết rồi, đồng nghiệp Trương Hút đó của con đã nói với mẹ rồi, dạo này con nhận được đơn hàng lớn, rất bận. À đúng rồi, nó còn liên hệ giúp ba con một bác sĩ nổi tiếng, ba con vài hôm nữa là có thể phẫu thuật rồi. Thật sao ạ? Tốt quá rồi. Vậy đến lúc đó con qua thăm hai người. Ê, đừng. Trời ơi, đi đi lại lại, vất vả lắm. Có mẹ con chăm sóc rồi, con đừng lo nữa. Phải đó Nặc Nặc, con cứ tự chăm sóc tốt cho mình là được rồi. Con biết rồi. Ba mẹ cứ yên tâm. Thời Dữ, mau lại đây. Cô là... có ý gì vậy? Người phụ nữ này chẳng lẽ định làm vợ chồng thật với mình? Thảo nào cô ta vui khi ở chung với mình. Nếu mình từ chối cô ta, liệu cô ta có buồn không? Anh không hiểu phải không? Muốn người ta tin chúng ta mặn nồng, chúng ta phải luôn nhập vai, như vậy mới không bị lộ. Từ bây giờ, lúc riêng tư, tôi cũng sẽ gọi thẳng tên anh. Hóa ra, cô ta vẫn đang diễn kịch. Không cần đâu, vài ngày nữa tôi sẽ tìm lý do. Chúng ta ngủ riêng phòng. Như vậy không được. Giờ chúng ta đang lúc mặn nồng, anh tìm lý do nào gì cũng sẽ nghi ngờ. Cô ngủ chung giường với tôi, cô không ngại sao?
Hay là trước đây cô làm nhiệm vụ đều thế này? Đương nhiên là không. Người khác làm gì có ai hào phóng như sếp Bùi. Hơn nữa tôi vừa nghe nói anh đã nhờ trợ lý giúp ba tôi lo phẫu thuật. Vì anh quan tâm như vậy, tôi nhất định sẽ làm tốt nhiệm vụ. Ông xã. Tôi đi mở cửa trước. Ông xã à, anh đừng đi mà. Bây giờ em một giây một phút cũng không muốn rời xa anh. Cô đang định làm gì vậy? Được. Vậy anh hôn em đi, em sẽ buông anh ra. Mẹ mang sữa cho Nặc Nặc. Con bé vừa mới sảy thai nên mang sữa cho con bé để bồi bổ. Dì à, dì đến rồi à? Con cảm ơn dì. À, không có gì đâu. Mẹ ngủ sớm đi. Ê, thằng nhóc này, để xem con nhịn đến khi nào. Thật ra cô không cần phải làm tới mức này đâu. Không lẽ anh nghĩ dì thực sự đến đây là để đưa sữa cho tôi đó chứ? Bà ấy đến để thăm dò chúng ta, vậy nên không thể lơ là. Cô không sợ tôi làm chuyện gì mất kiểm soát với cô sao? Sao có thể chứ? Anh là Bùi Thời Dữ mà. Sao vậy? Cô đang nghi ngờ năng lực của tôi sao? Đương nhiên là không. Chỉ là trước nay anh không gần nữ sắc, không lẽ lại phá lệ với tôi? Tôi mệt rồi, tôi ngủ trước đây. Đáng ghét. Cô ta muốn làm gì chứ? Mẹ, đừng bỏ con lại. Ba không thích con. Mẹ đi rồi, con biết làm sao đây? Ba mẹ cô ấy không phải đang yên ổn sao? Tại sao trong mơ cô ấy lại nói những lời này? Không ngờ mình lại nảy sinh ham muốn với người phụ nữ này. Giờ làm sao để ngủ được đây? Mở cửa phòng ra. Chuyện này, bà chủ, việc này không phù hợp đâu. Bây giờ mới 7 giờ sáng, chắc chúng vẫn chưa tỉnh giấc. Ban ngày chúng có thể thoải mái diễn kịch. Tôi không tin, khi ngủ chúng còn diễn được. Mở. Bà chủ, việc này làm khó tôi quá rồi. Tôi tự mình làm. Bà chủ. Đóng cửa lại đi. Bà chủ, cậu chủ và mợ chủ nhìn không giống đang diễn. Tôi không tin. Hai đứa này chắc là biết tôi nghi ngờ chúng, nên ngủ cũng không dám thả lỏng. Tiếp tục giúp tôi theo dõi họ. Dạ. Cuối cùng cô cũng tỉnh rồi. Tối qua cô như bạch tuộc, cứ ôm chặt tôi không buông, khiến tôi cả đêm không ngủ được. Sao vậy? Đây cũng là để hoàn thành nhiệm vụ sao? Không phải. Tôi cũng không ngờ tôi lại ngủ không ngoan như vậy. Xin lỗi. Vậy sao? Tôi thấy cô là có ý đồ với tôi, nên tối không ngủ được, không kìm được mà động tay chân. Oan uổng quá sếp Bùi. Tôi đảm bảo không có suy nghĩ đó. Anh yên tâm. Chỉ cần lúc anh không cần tôi đảm bảo sẽ tránh xa anh, tuyệt đối không quấy rầy anh. Thật sao? Đương nhiên. Tôi tuyệt đối không có ý đồ không đứng đắn với khách hàng của mình. Tôi là người chuyên nghiệp mà. Tốt nhất là vậy. Cô yên tâm, tôi cũng sẽ không có suy nghĩ gì với cô. Cô đừng tự mình đa tình. Không có thì không có. Hung dữ gì chứ. Thời Dữ, anh đợi em với. Ở đây, đâu có ai khác.
Không phải cô nói không có ý đồ gì với tôi sao? Sao lại cười tươi vậy? Chúng ta đã nói rồi mà, dù ở nơi không người, chúng ta cũng phải giữ thân mật chứ. Không cần thiết. Cần, đương nhiên cần. Anh mau hôn em đi. Hả? Anh không chịu hôn em đúng không? Được, vậy để em hôn anh. Chồng ơi, em biết ngay mà, anh là tốt nhất. Dì à, con xin lỗi. Chúng con thực sự không kìm lòng được. Dì là người từng trải, dì hiểu mà nhỉ? Được rồi, lại ăn sáng đi. Mẹ, sáng nay con có cuộc họp. Nặc nặc, em đi ăn sáng với mẹ đi. Chồng à, vậy anh nhớ về sớm nha. Em không muốn xa anh chút nào. Anh biết rồi. Thằng nhóc này, sao mặt đỏ vậy? Nó thật sự thích con bé này sao? Dì, con xin lỗi. Thôi được rồi, lại ăn cơm đi. Chồng ơi, em biết ngay mà, anh là tốt nhất. Chồng à, vậy anh nhớ về sớm nha. Em không muốn xa anh chút nào. Cô ta đang bộc lộ tình cảm thật, hay là đang diễn kịch vậy? Không giống đang diễn kịch, chắc chắn là bộc lộ tình cảm thật. Tổng giám đốc. Gì vậy? Tập tài liệu này anh đã xem nửa tiếng rồi. Tôi biết rồi. Tôi đang suy nghĩ, không cần cậu nhắc nhở. Chẳng phải anh đang nghĩ đến cô Thẩm sao? À không phải, giờ phải gọi là mợ chủ chứ. Sao vậy? Tôi không được nghĩ hả? Cậu nói xem, nếu cô ta thật sự yêu tôi, muốn mãi mãi ở bên tôi có nên đồng ý không? Sẽ không đâu. Tôi đã hỏi người trung gian rồi, cô ấy là người chuyên nghiệp, tuyệt đối sẽ không yêu khách hàng đâu. Anh cứ yên tâm, yên tâm, yên tâm. Cậu đúng là lắm lời. Cút ra ngoài cho tôi. Sao tổng giám đốc tự nhiên tức giận chứ? Mợ chủ sẽ không yêu anh ấy không nên thở phào sao? À mà tổng giám đốc, có chuyện này tôi quên nói với anh. 1 tiếng trước, bà Hai và cậu Thần đã từ Nam Thành về rồi. Hai người này không phải đang ở Nam Thành với ông sao? Mới có mấy tháng, đã không kiềm chế được rồi. E là vì hôn lễ của anh và cô Tống đã bị hủy. Hai người họ vừa đến Hải Thành là đi thẳng đến nhà tổ. Lần này cuộc sống của bà chủ e là không dễ dàng rồi. Cậu yên tâm, có Thẩm Nặc ở đây, mẹ tôi sẽ không chịu thiệt đâu. Cứ nhắc đến mợ chủ là cười dịu dàng như vậy. Tổng giám đốc không phải là động lòng với mợ chủ đó chứ? Thính Tuyết vẫn đợi tin mình, nhưng Thời Dữ và cô bé Thẩm Nặc đó càng lúc càng giống thật rồi. Giờ mình phải làm sao đây? Bà chủ, bà Hai và cậu Thần đến rồi. Sao họ lại đến đây? Chị dâu, bọn em đến thăm chị nè. Sao họ lại tới đây? Bọn em đến thăm chị nè. Chào bác gái ạ. Hữu Thần à, sao hai người lại có thời gian tới đây? Có vẻ họ chính là Thím Hai và em họ Bùi Hữu Thần của Bùi Thời Dữ. Chị dâu à, em nghe nói trong hôn lễ của Thời Dữ với cô chủ nhà họ Tống, có người phụ nữ quê mùa đến gây rối. Chị nói xem, hôn lễ tốt đẹp thế sao lại bị phá hỏng rồi? Em biết, chị chắc chắn rất khó chịu, cho nên em và Hữu Thần đến đây thăm chị. Cố ý đến xem tôi làm trò cười đúng không? Tôi có gì mà phải khó chịu chứ? Thời Dữ nhà chúng tôi thiên kim thế nào mà không cưới được chứ? Thật sao? Nhưng mà sao con lại nghe nói anh Thời Dữ hình như cứ nhất quyết cưới người phụ nữ đó. Ôi trời, còn đưa cả bà chị dâu quê mùa đó về nhà nữa. Bác gái, chị dâu có nhà không? Chị dâu! Chị dâu! Ế? Hai người đang tìm tôi sao? Chính là cô à? Chị dâu, chị cũng thật là, sao không giới thiệu cháu dâu cho chúng em biết chứ? Cô có cháu dâu nào chứ? Chị dâu, lẽ nào chị chê con dâu xuất thân thấp kém sao? Nhưng Thời Dữ nó thích, chị cứ chấp nhận đi. Ôi trời, may mắn thay, Hữu Thần nhà chúng em không tùy hứng như vậy. Những người giao du với nó toàn là thiên kim hào môn. Phải vậy chứ.
Cậu chủ thần không học hành gì, quả thật phải tìm mối tốt. Tiếc là tôi nghe nói cậu ta theo đuổi hết các tiểu thư nhà giàu rồi, nhưng chẳng ai thèm để ý. Cậu ấy. Còn khốn. Cô nói tôi vô học lần nữa coi. Hữu thần, cậu dám ra tay ở đây à? Ai bảo con trai tôi không ai thèm để ý? Cô chủ nhà họ Khương, vì để gả cho hữu thần nhà tôi, đã đặc biệt tặng tôi vòng ngọc phỉ thúy 50 triệu này. Tôi giới thiệu cho cô biết, cái này là phỉ thúy cao băng, chất lượng cao, lấy từ mỏ Miến Điện. Wow, phỉ thúy cao băng là cực phẩm trong các loại phỉ thúy. Nó có chất liệu tinh khiết, trong suốt, độ trong suốt cao. Nhưng cái này độ tinh khiết thấp, độ trong suốt thấp, chất liệu thô ráp. Cho tôi 50 tệ tôi cũng không thèm. Đây, để tôi xem nào. Ôi chao, đúng là vậy thật. Em dâu à, cô chưa đeo đồ xịn bao giờ à? Đến cả loại hàng dởm này cô cũng không phân biệt được à? Tôi thấy các người là đang ghen tị. Cô chủ nhà họ Khương tặng tôi, sao có thể là đồ dởm được? Là nhà họ Khương của thịnh thế quốc tế sao? Phải, chuỗi vốn của thịnh thế quốc tế đã đứt. Nhà họ Khương sắp phá sản rồi. Cô chủ nhà họ Khương định bợ cậu thần, chắc là muốn lừa một tên ngốc, thay nhà cô ta trả nợ. Cô nói bậy. Tin tức nóng hổi vừa ra lò, tập đoàn Thịnh Thế không thể trả nợ. Ngân hàng đã đến tận nơi thanh lý tài sản rồi. Không thể nào. Em dâu à, cô định làm từ thiện sao? Đây cũng là một chuyện tốt mà. Sau này Hữu thần và cô Khương kết hôn, tôi nhất định sẽ tặng các người một món quà lớn. Dù nói gì đi nữa, người cưới gái quê, làm con dâu là chị đó, đâu phải tôi. Người mất mặt thật sự là chị. Bà hai, bà cứ luôn miệng người nhà quê, nhưng bà chẳng phải cũng từ quê lên sao? Cô nói bậy. Tôi tính ra rồi. Hơn nữa tôi còn tính được, trong vòng 3 phút nữa chắc chắn có tai ương đổ máu. Giả thần giả quỷ. Cô nghĩ cô hù dọa được tôi sao? Chị dâu à, có cô con dâu thế này thì tự cầu phúc đi. Hữu thần, chúng ta đi. Mẹ. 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 Mẹ sao vậy? Sao vậy? Mẹ. Tôi đã nói là có tai ương đổ máu rồi, sao lại không tin chứ? Con khốn này, có phải cô đã giở trò không? Đúng, chắc chắn là cô ta làm. Oan uổng quá. Tôi đứng đây đàng hoàng, không làm gì cả, sao tôi có thể giở trò được chứ? Em dâu à, rõ ràng là cô tự ngã mà, sao lại trách con dâu tôi? Hữu thần, còn không mau đưa mẹ cậu tới bệnh viện. Mẹ, chúng ta đi bệnh viện đi. Còn muốn đến xem trò cười của tôi, đáng đời. Dì à, uống chút nước cho bớt giận. Con bé này, con nói thử xem, con thật sự biết xem bói sao? Đương nhiên không phải. Lúc nãy con đi qua cửa, thấy chỗ sàn đó phản quang, chắc là lúc người giúp việc dọn dẹp vô ý để lại vết nước. Chỉ cần họ đi qua đó, rất có thể sẽ bị ngã. Con chỉ tình cờ đoán trúng thôi. Tính cách con cũng khá hợp ý dì. Nếu thời dữ có địa vị vững chắc, dì cũng không ngại để con làm con dâu của dì. Dì à, theo như con biết, 2 năm trước sau khi ông Bùi lui về, thời dữ là người nắm quyền tập đoàn Bùi Thị. Địa vị của anh ấy vẫn chưa đủ vững chắc. Vậy sao? Là con không biết rồi. Số cổ phần đứng tên ông cụ vẫn còn không ít. Bùi Hữu Thần rất giỏi lấy lòng ông cụ, vì lo là ông cụ sẽ đem toàn bộ cổ phần đứng tên mình để lại cho Bùi Hữu Thần. Đến lúc đó thì dù thời dữ có giữ chức tổng giám đốc điều hành thì cũng chẳng có ý nghĩa gì. Nhưng mà ông cụ rất thích Thính Tuyết. Mấy năm trước, lúc ông ấy nghỉ dưỡng ở Nam Thành, đã kết bạn tri giao với Thính Tuyết. Thính Tuyết thường đến bầu bạn với ông cụ, chơi cờ, uống trà. Trong lòng ông cụ, Thính Tuyết còn thân hơn 2 con trai của mình nữa. Con sao vậy? Con không sao. Lần trước nhắc đến đàn, mình cũng bị đau đầu. Lần này là cờ.
Lẽ nào trước kia mình là một tài nữ tinh thông cầm kỳ thiên họa sao? Tóm lại là ông cụ rất yêu mến Thính Tuyết. Nếu thời Dữ cưới được Thính Tuyết thì vị trí thừa kế của nó sẽ vững chắc rồi. Chỉ tiếc là đều bị con phá hỏng rồi. Dì à, người phá hỏng hôn ước này không phải con, là do chính thời Dữ. Nếu anh ấy bằng lòng, không ai có thể làm gì được. Đúng vậy. Vậy tại sao nó lại không chịu chứ? Dì à, dì có từng nghĩ, dì càng như vậy, thời Dữ sẽ càng phản kháng. Bởi vì đây là biểu hiện dì không tin anh ấy. Nhưng mà tập đoàn Bùi Thị trong tay anh ấy, giá thị trường đã tăng gấp đôi. Làm sao để ngồi vững vị trí này? Con tin là trong lòng anh ấy đã có tính toán. Là do dì bị ám ảnh. Chú Lưu, lấy trái tim vương quốc của tôi qua đây đi. Dạ. Trái tim vương quốc? Bà chủ. Trái tim vương quốc này vốn dĩ dì định dành cho con dâu tương lai. Có giá trị 100 triệu. Giờ dì tặng nó cho con. 100 triệu ư? Thôi vậy, mình sẽ trả lại cho Bùi Thời Dữ sao? Con đó, cứ nhận lấy đi. Con cảm ơn dì. Con nhất định sẽ giữ gìn nó thật tốt. Đã tặng con rồi thì con cứ đeo đi. Dù sao thì con cũng là con dâu nhà họ Bùi. Khi đi ra ngoài cũng không thể quá giản dị. Con hiểu à? Alo, cô Tống. Bà chủ đã tặng trái tim vương quốc cho mợ chủ rồi. Đáng ghét. Khốn kiếp. Ninh Ninh, con làm sao vậy? Bà Bùi đã tặng trái tim vương quốc cho con khốn Thẩm Nặc rồi. Chuyện này không thể nào. Bà Bùi rõ ràng đã nói là sẽ để trái tim vương quốc lại cho con. Chứng tỏ bà ta đã chịu thua rồi. Ba, giờ chúng ta phải làm sao? Nếu đã vậy thì chúng ta sẽ kết thân với bà hai nhà họ Bùi, rồi giúp Bùi Hữu Thần lên nắm quyền. Ba, con vẫn muốn gả cho Bùi Thời Dữ. Trời ơi, con gái ngốc của ba, con nghĩ coi, tình cảm sẽ bằng lợi ích chứ. Ba nói đúng. Nhưng Bùi Hữu Thần đó chỉ là một tên vô dụng. Làm sao hắn có thể đấu lại Bùi Thời Dữ được? Chuyện này con không biết rồi. Năm đó Tống Thính Tuyết rất được ông Bùi ưu ái, nên ba dám khẳng định con gả cho ai, ông Bùi sẽ giao cổ phần cho người đó. Đây cũng chính là lý do bà Bùi bảo Bùi Thời Dữ cưới con đó. Ý của ba là con hãy kết giao với ông Bùi sao? Nhưng lỡ ông ấy phát hiện con không phải Tống Thính Tuyết thật thì sao? Chuyện này con cứ yên tâm. Mọi chuyện giữa Tống Thính Tuyết và ông Bùi ba biết rất rõ. Hơn nữa, lão già này giờ mắt đã lòa rồi. Ông ta tuyệt đối không thể phát hiện được điều bất thường. Vậy thì tốt. Con nhớ 10 ngày nữa là tiệc đại thọ ông Bùi. Ừ, đúng vậy. Đến lúc đó, con cứ nhận ông ấy ngay tại chỗ, rồi cầu xin ông ấy chứng hôn cho con và Bùi Hữu Thần. Biết đâu lão già này nhất thời vui mừng, ông ta sẽ chuyển giao cổ phần cho Bùi Hữu Thần. Cứ làm thế đi. Con nhất định sẽ khiến ông Bùi chuyển cổ phần cho con và Bùi Hữu Thần, khiến Bùi Thời Dữ hối hận không kịp. Anh xem đây là gì? Vòng cổ này ở đâu ra vậy? Hôm nay tôi giúp dì phản bác thím hai và em họ anh. Dì vui quá, liền tặng cái này cho tôi. Cô gái này đúng là không làm mình thất vọng. Nói vậy thì mẹ đã chấp nhận cô con dâu này của mẹ rồi. Ừ. Dì nói dây chuyền này tên là Trái Tim Vương Quốc, trị giá 100 triệu đó. Đây là trái tim vương quốc. Cô cứ vậy mà đeo lên sao? Đúng vậy. Anh yên tâm đi, tôi chỉ thử đeo một lát thôi, vừa định trả lại cho anh đây. Cô đó đúng là nói một đằng là một nẻo. Trái tim vương quốc này nhận chủ, sau khi cô đeo rồi, người khác đeo sẽ bị xui xẻo. Cô còn dám nói không có ý đồ với tôi. Có phải cô muốn dùng cách này để nói cho tôi biết cô đã quyết định sẽ ở bên tôi cả đời rồi Cái không? gì? Tôi không biết. Tôi chỉ muốn đeo thử, rồi sẽ trả lại Không cho sao anh. đâu. Nếu mẹ tôi đã chấp nhận cô rồi, vậy thì tôi đành miễn cưỡng cũng chấp nhận cô vậy. Nhưng mà nói thật lòng, cô đeo dây chuyền này cũng rất là đẹp đó. Không, anh thật sự hiểu lầm rồi. Tôi thật sự không biết Trái Tim Vương Quốc còn có đặc điểm này. Dì cũng không nói cho tôi biết. Nếu như tôi biết thì tôi đã không đeo rồi. Tôi thật sự không muốn bám víu nhà họ Bùi.
Cô thật sự không biết sao? Thật đó. Tôi thề, nếu tôi nói dối, đầu tôi sẽ mọc mụn, chân chảy mũ. Đủ rồi. Nếu là mẹ tặng cô, vậy thì cô cứ giữ lấy đi, không cần trả lại. Đây là 100 triệu đó. Chẳng là gì hết. Cô là người đầu tiên đeo nó, chứng tỏ nó có duyên với cô. Cô ấy đỏ mặt rồi. Thì ra đây mới là cảm xúc thật của cô ấy. Trước đây là mình đã hiểu lầm rồi. Nhưng không sao, kiểu gì mình cũng sẽ khiến cô ấy cam tâm tình nguyện ở bên mình. Cậu chủ, mợ chủ, bà chủ kêu hai người xuống nhà. Mẹ gọi tụi con xuống. Có chuyện gì vậy? Nói đi. Dạ, cậu chủ, tôi vừa nhận được tin. Chiều nay, cô Tống hẹn cậu Thần gặp mặt. Họ định công bố tin kết hôn tại tiệc mừng thọ của lão gia. Chuyện này không phải rất tốt sao? Bọn họ khá hợp nhau đó. Con vẫn chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của chuyện này sao? Ông nội con rất thích Thính Tuyết. Nếu ông ấy nể mặt Thính Tuyết, giao toàn bộ cổ phần của ông cho Bùi Hữu Thần, vậy thì chúng ta tiêu rồi. Mẹ làm quá rồi. Mẹ làm quá à? Lúc trước, mẹ đã tận tai nghe ông nội con nói, nếu Thính Tuyết là cháu ruột của ông thì tốt quá rồi, ông ấy sẽ đem tất cả mọi thứ giao vào tay Thính Tuyết hết. Ông nội sao lại ưu ái Tống Thính Tuyết đến vậy? Chuyện này không hợp lý. Vốn dĩ mẹ đã chấp nhận Thẩm Nặc làm con dâu mẹ, nhưng mẹ đâu ngờ Thính Tuyết lại quay đầu ở bên Bùi Hữu Thần rồi. Tranh thủ bây giờ còn kịp, con mau đi cầu xin Thính Tuyết cho con thêm một cơ hội nữa. Không thể nào. Con không tin là ông nội hồ đồ đến vậy. Sao con lại không tin lời mẹ nói chứ? Nặc nặc, xem như gì cầu xin con đó. Nếu con thật sự thương thời dữ, con hãy tác thành cho nó đi. Mẹ, Dì à, dì lo ông Bùi sẽ vì thích cô Tống mà giao hết cổ phần cho Bùi Hữu Thần. Vậy nếu con cũng có thể chiếm được sự yêu mến của ông ấy thì sao? 10 ngày sau, tại tiệc mừng thọ ông Bùi, con sẽ tìm cách để ông ấy thay đổi ý định. Con không biết địa vị của Thính Tuyết trong lòng ông cụ đâu. Nếu con muốn ông ấy thay đổi ý định, chuyện đó khó như lên trời. Cứ thử xem sao. Thế nếu không thành công thì sao? mẹ, dù thế nào đi nữa, con cũng không níu kéo Tống Thính Tuyết. Cho nên, mẹ chỉ có thể tin Nặc Nặc. Dì à, con sẽ không làm gì thất vọng đâu. 10 ngày nữa là tiệc mừng thọ ông nội. Cô đã nghĩ ra làm thế nào chưa? Tôi đang định hỏi anh đây. Anh có biết ông Bùi thích nhất thứ gì không? Tôi muốn tặng ông một món quà mừng thọ hợp ý ông. Đúng là có. Cô có biết họa sĩ thiên tài Sơ Lam không? Ông nội rất thích tranh của cô ấy. Đáng tiếc, tranh của cô ấy rất hiếm khi lưu truyền. Đặc biệt là bức họa Thiên Lý Giang Sơn. Đến nay vẫn bật vô âm tính. Sơ Lam. Bức họa Thiên Lý Giang Sơn. Cái tên quen thuộc quá. Cô sao vậy? Không sao không sao. Tôi đi tắm rửa trước đây. Yên tâm đi, tôi nhất định sẽ nghĩ ra cách. Người đàn ông này sao lại ngồi sát thế này? Không được, mình phải mau giúp anh ấy giành được vị trí người thừa kế. Đến lúc đó bà Bùi chắc chắn sẽ không để anh ấy cưới ai nữa. Nhiệm vụ của mình cũng coi như xong. Đã mấy giờ rồi sao nó vẫn chưa xuống? Mẹ, đừng lo. Sẽ kịp thôi. Thẩm Nặc, con định làm sao để có được sự yêu mến của ông đây? Chúng ta sắp ra sảnh tiệc rồi. Giờ có thể nói rồi chứ. Bà chủ, mời bà xem. Đây là vũ khí bí mật của con. Chỉ vậy sao? Mẹ đừng lo nữa. Con tin Nặc Nặc. Chúng ta đi thôi. Đi thôi. Thính Tuyết, em đến rồi. Ba vợ. Hữu Thần à, giờ gọi ta là ba vợ, có phải hơi sớm không? À đúng rồi, mẹ con đâu? Con và mẹ đi thăm bác cả. Không biết con khốn Thẩm Nặc đó dùng thủ đoạn gì hại mẹ con rụng cả răng. Hôm nay không tiện lộ mặt rồi. Yên tâm. Qua hôm nay em nhất định sẽ khiến Bùi Thời Dữ hối hận vì đã cưới cô ta.
Ông Bùi đến chưa? À, đến rồi. Thính Tuyết, chúng ta mau đi chúc thọ ông đi. Đi đi. Chúc ông Bùi phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Cảm ơn, cảm ơn. Ông! Hụ thần, ông còn đến rồi. Đây là... Ông Bùi, ông không nhớ con nữa sao? Con là Tống Thính Tuyết đây. Thính Tuyết. Con chính là Thính Tuyết hả? Nhưng sao giọng con lại thay đổi rồi? Thời gian trước con bị thương dây thanh quản. Ông Bùi, ông còn nhớ trước đây chúng ta cùng chơi cờ, ông luôn thắng không lại con, rồi còn ăn gian nữa. Đúng vậy, đúng vậy. Con đúng là Thính Tuyết. Từ 3 năm trước, con đã đến Hải Thành, rồi không đến thăm ông nữa. Ông còn tưởng con đã quên lão già này rồi chứ. Ông Bùi, tuy con không đến thăm ông, nhưng trong lòng con luôn luôn nhớ ông đó. À đúng rồi, con báo ông một tin vui. Con và cháu trai của ông, Bùi Hụ Thần đã yêu nhau. Ở bên Hụ Thần sao? Con, chẳng phải con có hôn ước với Thời Dữ sao? Ông à, ông không biết đâu. Thính Tuyết vốn dĩ sắp kết hôn với anh Thời Dữ, nhưng ngay trong hôn lễ, anh Thời Dữ lại bỏ đi với một người phụ nữ lạ. Cái gì? Chuyện này tôi biết. Lúc đó tôi có mặt. Tôi cũng có mặt. Cảnh tượng đó thật khó coi. Lại có chuyện vậy sao? Thời Dữ đúng là đồ khốn. Ông đừng quá tức giận. Tụi con sợ ông tức giận đổ bệnh, nên cứ không dám nói. Đúng thế, ông Bùi. Nhưng giờ con với Hụ Thần tốt lắm. Chúng con sắp đính hôn rồi. Ông Bùi, ông sẽ chúc phúc cho chúng con chứ? Đương nhiên rồi. Hụ Thần tuy năng lực hơi kém, người thừa kế ông ưng ý, vốn là Thời Dữ, không ngờ nó lại hồ đồ như vậy, dám phụ bạc cả con. Vậy nên ông quyết định để hết tất cả cổ phần của ông đều. Ông ơi! Ba, thì ra ba ở đây. Thời Dữ, con vì người phụ nữ này mà phụ lòng Thính Tuyết. Ông à, lời ông vừa nói còn dang dở mà. Nếu ông ấy đã quyết định trao cổ phần cho tụi mình rồi, cũng không cần vội. Mình muốn xem thử bọn họ định làm gì. Ông, cô ấy tên Thẩm Nặc, là vợ của con, không phải loại người phụ nữ nào hết. Tống Thính Tuyết bản tính tồi tệ, con chưa từng nghĩ sẽ cưới cô ta. Hỗn xược, con như thế này, sao ông có thể giao tập đoàn Bùi Thị vào tay con chứ? Ba, tạm thời đừng nói chuyện này nữa. Chúng con đến là để chúc thọ ba. Thẩm Nặc, quà chúc thọ con chuẩn bị cho ông đâu? Tôi không cần quà chúc thọ của nó. Ông Bùi, quà con chuẩn bị là thứ ông mong muốn nhất. Ông thật sự không muốn xem sao? Sao giọng cô ta giống Thính Tuyết vậy? Thứ mong muốn nhất. Mạnh miệng ghê. Mình đúng là già lẩm cẩm rồi. Thính Tuyết rõ ràng đang ở đây. Được rồi, tôi muốn xem thử. Cô định tặng tôi món quà gì? Ông Bùi, món quà con tặng ông là bức Thiên Lý Giang Sơn của họa sĩ Sơ Lam. Thiên Lý Giang Sơn thật kìa. Tôi nhớ họa sĩ thiên tài Sơ Lam nhờ bức tranh này mà nổi danh lẫy lừng. Bao người muốn sưu tầm mà không được. Tiếc là không biết bức tranh này đang ở đâu. Vấn đề là bức Thiên Lý Giang Sơn sao lại ở trong tay cô ta? Không ngờ đúng là Thiên Lý Giang Sơn. Cô lấy từ đâu ra vậy? Bí mật. Tôi đúng là rất muốn sưu tầm bức họa Thiên Lý Giang Sơn này. Cô gái này có lòng rồi. Ba thích là được rồi. Chỉ là đáng tiếc, bức Thiên Lý Giang Sơn trong tay cô ta là đồ giả. Sao cô ta lại mua đồ giả lừa lão gia? Đồ giả sao làm quà được? Thẩm Nặc, rốt cuộc là sao? Ông Bùi, ông chưa xem mà, sao có thể nói vậy chứ? Bởi vì tôi quen Sơ Lam. Năm đó, cô ấy vì tưởng nhớ mẹ mình đã đích thân đốt bức Thiên Lý Giang Sơn này. Sau này tôi đã xin cô ấy vẽ thêm một bức, nhưng cô ấy nhất quyết không chịu. Hóa ra là đồ giả. Thế này thì xong rồi. Ông Bùi sẽ càng ghét cô ta. Lạ thật, mình kể chuyện cũ, sao Thính Tuyết lại phản ứng như vậy? Sơ Lam là bút danh của Thính Tuyết mà, chẳng lẽ con bé không nhớ sao? Cô lại dám dùng đồ giả để lừa ông. Anh Thời Dữ, đây là người vợ anh cưới sao? Đúng là làm mất mặt.
Nhà họ Bùi. Anh tin em. Ông nội, dù ông có quen Sơ Lam thì cũng không có nghĩa bức tranh này nhất định là đồ giả. Có thể Sơ Lam lại vẽ thêm một bức mà ông không biết thôi. Ông ít nhất xem một chút đi. Ông Bùi, ông xem thử đi. Bức tranh này thật sự là bút tích của Sơ Lam. Thật sao? Giờ có thể nói cho tôi biết bức tranh này từ đâu ra rồi chứ? Tôi tự vẽ đó. Thế nào, giỏi không? Còn khốn này, sao cô ta may mắn thế không biết? Cũng chỉ là một bức tranh thôi. Giờ mình vẫn là Tống Thính Tuyết. Ông Bùi chắc chắn vẫn sẽ thiên vị mình. Thính Tuyết, Ông Bùi, ông có gì dặn dò à? con xem thử bức tranh này, thấy thế nào? Ông Bùi, chỉ cần ông thấy tốt thì nó chính là tốt ạ. Con bé này dường như thật sự không biết gì về thân phận Sơ Lam này. Rốt cuộc là gì sao chứ? Chẳng lẽ nó vốn không phải là Thính Tuyết? Ông Bùi, mà con có dính gì sao ạ? Chắc chắn là có ẩn tình gì ở đây. Mình phải tìm cơ hội điều tra xem. À, không có. Cô bé à, bức tranh này của con có được từ đâu? Ông Bùi, chuyện này là không tiện nói. Vậy thì không quan trọng nữa. Ông rất thích bức tranh này. Cảm ơn con. Con không dám nhận, hôm nay là tiệc mừng thọ ông, có thể làm ông hài lòng là phúc của con à. Thật kỳ lạ, mình lại thấy bóng dáng của Thính Tuyết ở con bé này. Thời Dữ à, cô vợ này của con rất tốt, chẳng trách con muốn cưới nó. Ông xém tưởng con quá điên rồi. Ông nội cũng có mắt nhìn đó. Ông ơi, vừa nãy chẳng phải ông nói sẽ tặng con và Thính Tuyết một món quà lớn sao? Phải đó, ông Bùi, ông cứ yên tâm. Con sẽ hỗ trợ hữu thần thật tốt, sẽ không làm ông thất vọng đâu. Vậy nên cổ phần... Ông định chuyển số cổ phần của mình làm quà cưới cho hai đứa. Ông Bùi lại muốn chuyển cổ phần cho cậu thần. Vậy cậu thần chẳng phải là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Bùi Thị sao? Đúng vậy. Cứ tưởng vị trí thừa kế của cậu cả đã chắc chắn rồi. Như vậy thì cậu cả 2 năm nay chẳng phải phí công giả tràng sao? Bà nghe hết rồi chứ. 2 năm nay những gì Thời Dữ cống hiến cho tập đoàn mọi người đều thấy rõ. Bà sao có thể? Vậy thì sao chứ? Nếu là tôi sẽ làm tốt hơn anh ta. Ông nội, ông yên tâm. Con nhất định sẽ không phụ lòng ông. Thời Dữ giờ phải làm sao? Không thể như vậy được. Nếu Bùi Thời Dữ mất quyền thừa kế, bà Bùi chắc chắn không bỏ qua. Vậy nhiệm vụ của mình chẳng phải thất bại sao? Đừng lo. Dù anh mất đi tất cả, anh vẫn có thể làm lại từ đầu được. Dựa vào đâu chứ? Thính Tuyết à, Bùi Hữu Thần có điểm nào có thể so với Thời Dữ nhà gì chứ? Xin con, hãy cho nó thêm một cơ hội. Bác cả, bác có ý gì vậy? Dì Bùi muốn con cho anh Thời Dữ một cơ hội cũng được. Trừ phi anh ta quỳ xuống cầu xin con. Con... Cô Tống, có phải cô hiểu lầm rồi không? Hôn ước của chúng ta đã hủy bỏ rồi. Tôi không hề có ý hối hận đâu. Anh... Đã vậy thì đừng trách tôi không khách sáo. Ông Bùi, con chính thức tuyên bố sẽ kết hôn với Bùi Hữu Thần. Ông mau công bố việc sở hữu cổ phần đi. Cô ta tuyệt đối không thể là Thính Tuyết. Ông sẽ đem 40% số cổ phần của mình chia thành 2 phần. Trong đó 35% sẽ giao cho... Trong đó 35% cổ phần sẽ cho Thời Dữ. Sau này, nó chính là người thừa kế đích thực của tập đoàn Bùi Thị chúng ta. Còn 5% còn lại sẽ cho Hữu Thần. Không phải chứ ông. Ông có nhầm lẫn không? Ông nói sẽ cho con toàn bộ cổ phần mà. Ông nói là đưa số cổ phần dưới tên ông làm quà cưới, tặng cho hai đứa, nhưng đâu có nói là toàn bộ. Hơn nữa, năng lực của con so với Thời Dữ còn kém xa. Không phải, nhưng ông ơi, nhưng con sắp kết hôn với Thính Tuyết rồi. Đúng vậy ông Bùi. Ông không phải nói có con ở đây ông rất yên tâm sao?
Nếu cô ta thật sự là Thính Tuyết, tôi đương nhiên yên tâm. Nhưng cô có phải không? Sao? Hai đứa đang nghi ngờ quyết định của ông sao? Con không Dạ dám. con dám. Ông mệt mỏi rồi, không tiếp các con nữa. Thời Dữ à, con ra đây với ông một chút. Dạ. Cứ ăn chút gì trước đi, lát nữa anh sẽ tìm em. Đi thôi, đi thôi. 35%. Thẩm nặng. Dì không phải đang mơ đó chứ. Dì ơi, dì không có mơ đâu. Giờ Thời Dữ đã là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Bùi Thị. Dì có thể hoàn toàn yên tâm rồi. Vậy thì tốt quá. Nặc nặc, con đúng là phúc tinh của Thời Dữ mà. Mau nói cho dì biết. Con muốn gì? Chỉ cần dì làm được, dì đều sẽ đáp ứng. Dì à, con chỉ hy vọng sau này dì đừng can thiệp vào hôn nhân của Thời Dữ. Bây giờ địa vị của nó đã vững chắc rồi, dì chắc chắn sẽ không làm phiền hai đứa nữa. Vậy thì tốt rồi. Lần này coi như hoàn thành nhiệm vụ rồi nhỉ? Ba, giờ tính sao đây? Bùi Thời Dữ nhất quyết không chịu cưới con. Bùi Hữu Thần lại là đồ vô dụng. Nếu còn không nghĩ cách có được cổ phần tập đoàn Tống Thị, hội đồng quản trị chắc cũng nghi ngờ con. Không thể nào. Ông Bùi rất cưng chiều Thính Tuyết, không thể chỉ cho chút cổ phần như vậy. Vốn dĩ ông Bùi đã định đưa toàn bộ cổ phần cho chúng con rồi. Tất cả là vì Thẩm nè, khiến ông Bùi đổi ý. Lại là con nhỏ đáng ghét này. Chẳng lẽ nó là Tống Thính Tuyết phái tới sao? Mặc kệ cô ta là ai, lần này không thể giữ lại nữa. Đúng vậy, tuyệt đối không thể giữ lại. Ba sẽ sắp xếp ngay. Dạ. Dì à, con vào nhà vệ sinh một lát. Được, đi đi. Dạ. Bức tranh Thiên Lý Giang Sơn đó từ đâu ra? Chuyện này ông muốn nghe sự thật. Dù con có trộm hay cướp, ông cũng sẽ không trách con. Bức tranh đó là Thẩm Nặc sao chép. Không thể nào. Bức tranh đó chỉ có thể của Sơ Lam. Ông tuyệt đối không lầm đâu. Bức tranh này đúng là do Thẩm Nặc vẽ. Có lẽ ông không tin, nhưng cô ấy giỏi như vậy đó. Kình Lạc, ông có biết không? Nghe nói bản nhạc này là của Tống Thính Tuyết. Nhưng Tống Thính Tuyết bây giờ cũng không biết đàn nữa. Thẩm Nặc lại chơi được. Kình Lạc, Thiên Lý Giang Sơn đều là tác phẩm của Thính Tuyết. Chẳng lẽ nó chính là Thính Tuyết? Ông nội, ông đang nói gì vậy? Kình Lạc thì thôi đi. Thiên Lý Giang Sơn là do Sơ Lam vẽ, liên quan gì đến Thính Tuyết? Con không biết đâu. Sơ Lam là bút danh của Thính Tuyết. Bây giờ ông nghi ngờ Thẩm Nặc mới là Tống Thính Tuyết. Tống Thính Tuyết bây giờ là đồ giả mạo. Ông à, chắc ông nghĩ nhiều quá rồi. Thẩm Nặc và Tống Thính Tuyết không hề giống nhau. Hơn nữa Thẩm Nặc cũng có người thân. Cô ấy rất lạ lẫm với người nhà họ Tống. Sao có thể là Tống Thính Tuyết? Hoặc là nó bị mất trí nhớ rồi, không nhớ thân phận của mình nữa. Còn về ngoại hình, có thể thay đổi bằng phẫu thuật. Đương nhiên, đây cũng chỉ là suy đoán của ông. Nhưng ông có thể khẳng định Tống Thính Tuyết này chính là đồ giả mạo. Ông nội, ông qua lại nhiều với Tống Thính Tuyết. Sau khi trưởng thành, trong ấn tượng của ông, Tống Thính Tuyết là người thế nào? Con bé thông minh lương thiện, tài hoa xuất chúng. Nếu không phải thế, sao ông có thể đề cao con bé đến vậy? Theo như ông nói, Tống Thính Tuyết bây giờ chắc chắn là đồ giả mạo. 3 năm trước nhà họ Tống đến Hải Thành, e là lúc đó Tống Thính Tuyết đã bị đổi người rồi. Hơn 3 năm nay, Thính Tuyết không liên lạc với ông. Trước đây ông nghĩ có lẽ con bé bận việc công ty nên không để tâm lắm. Hơn nữa, nó là người thừa kế duy nhất của Tống Thị. Mẹ con bé để lại toàn bộ cổ phần cho con bé. Khoan đã, chẳng lẽ Trình Quốc Hào vì muốn chiếm đoạt tập đoàn Tống Thị đã hãm hại Tống Thính Tuyết rồi tìm người giả mạo cô ấy? Con nhớ Trình Quốc Hào ở rễ nhà họ Tống. Nếu chuyện là như vậy, Thính Tuyết chắc đã chịu nhiều khổ sở. Đáng ghét cái thân già này, cơ thể lại không nghe lời, đến giờ mới thấy bất thường. Ông à, ông đừng lo lắng, con sẽ cử người đi điều tra rõ. Đi đi, con mau đi đi. Dạ. Khoan đã, còn Thẩm Nặc kia nữa. Nếu con bé không phải Thính Tuyết, con phải tìm ra tung tích Thính Tuyết. Dạ con biết rồi.
Ông cứ yên tâm. Thính Tuyết à, con nhất định phải còn sống đó. Mẹ, Nặc Nặc đâu rồi? Thời Dữ, ông nội đã nói gì với con vậy? Con hỏi mẹ Nặc Nặc phải không? Con bé sao vẫn chưa về? Cô ấy đi đâu rồi? Con bé đi vệ sinh rồi. Nhưng đã hơn mười mấy phút rồi. Con đi tìm cô ấy. Thằng nhóc này mới xa nhau một tí đã không chịu nổi rồi. Các người muốn làm gì? Ai phái các người đến đây? Làm gì ư? Đương nhiên là tiễn cô lên đường. Muốn trách thì trách cô đã chọc nhầm người rồi. Lên. Dạ. Lại đây. Nặc Nặc, cô ở trong đó sao? Có người đến rồi. Mau trốn đi đã. Thính Tuyết, mẹ sắp không qua khỏi rồi. Con nhất định phải cẩn thận ba con. Mẹ sợ ông ta. Mẹ. Mẹ. Thính Tuyết à, con còn trẻ, tập đoàn Tống Thị vẫn nên giao cho ba quản lý thì hơn. Mẹ tôi xương cốt chưa lạnh. Ông đã mang con riêng về nhà. Bây giờ còn mặt mũi tìm tôi đòi tập đoàn Tống Thị. Ông nằm mơ đi. Ba, con cầu xin ba. Cầu xin ba thả con ra. Chị à, em sẽ thay thế thân phận chị, kế thừa mọi thứ của chị. Cho nên chị cứ yên tâm ra đi đi. Thì ra mình mới là. Nặc Nặc, Nặc Nặc, đừng sợ, tôi đưa cô đến bệnh viện ngay. Mẹ, Nặc Nặc sao rồi? Cũng may chỉ bị chấn động não nhẹ. Bác sĩ nói con bé có thể tỉnh bất cứ lúc nào. Đúng rồi, con tìm ra ai hại con bé chưa? Vẫn đang điều tra. Tuy nhiên, kẻ đứng sau rất có thể là cha con nhà họ Tống. Sao có thể thế được? Hồi đó Nặc Nặc đi phá hoại hôn lễ của hai đứa, Thính Tuyết còn chẳng ra tay. Sao giờ nó lại ra tay? Có lẽ là do cha con nhà họ Tống bắt đầu nghi ngờ thân phận Thẩm Nặc. Họ muốn bịt đầu mối. Thân phận? Thân phận gì chứ? Con nghe ông nói Tống Thính Tuyết hiện tại là giả mạo. Có lẽ Thẩm Nặc mới là Tống Thính Tuyết thật. Con đang đùa cái gì vậy? Ông con lẫn rồi. Chẳng lẽ con cũng lẫn sao? Chuyện hoang đường thế này con cũng tin ư? Con đã kêu Trương Húc đi điều tra rồi. Sớm thôi, mọi chuyện sẽ sáng tỏ. Nặc Nặc, con tỉnh rồi. Em tỉnh rồi. Con thấy sao? Con không sao. Con bé ngốc này bị chấn động não còn nói không sao. May mà có cú va chạm đó mình mới hồi phục trí nhớ. Nếu không, biết bao giờ mình mới khiến Trình Quốc Hào, Trình Dĩ Ninh phải trả giá, lấy lại mọi thứ thuộc về mình. Không ngờ loanh quanh mình vẫn gả cho anh ấy. Cuộc hôn nhân vốn chỉ là màn kịch này đến lúc kết thúc rồi. Sếp Bùi, dì đã hứa với tôi rồi, sẽ không can thiệp hôn nhân của anh. Nhiệm vụ của tôi hoàn thành rồi. Chúng ta ly hôn đi. Sao con lại gọi nó là sếp Bùi? Còn nữa, nhiệm vụ gì vậy? Hai đứa đúng là lừa mẹ mà. Nặc Nặc, chắc em bị đụng đầu lú lẫn rồi nên mới nghĩ lung tung. Bác sĩ nói em phải nghỉ ngơi cho tốt. Tôi nói thật đó. Nặc Nặc, Con bé chắc không sao đâu. Chắc là do yếu quá thôi. Để nó nghỉ một chút đi. Con nói thật với mẹ đi. Rốt cuộc là sao đây? mẹ, chúng ta ra ngoài nói đi. Nói đi. Nặc Nặc là người con thuê về. Con nhờ cô ấy đến phá hoại hôn lễ và giả làm đôi tình nhân yêu nhau, cuối cùng là kết hôn giả. Mẹ biết ngay mà. Cái thằng nhóc này, sao chuyện này mà cũng làm ra được chứ? Nếu không phải mẹ ép con đâu dùng hạ sách này. Nhưng điều đó không quan trọng. Quan trọng là con đã thích cô ấy rồi. Con không muốn ly hôn. Mẹ đã thấy từ lâu rồi. Nhưng mà Nặc Nặc, đối với con hình như không có ý gì đâu. Người ta còn muốn ly hôn đó. Nên mới cần mẹ giúp con. Chuyện này mẹ không giúp được. Mẹ có thể đến lúc đó mẹ giả vờ giận rồi ép tụi con ly hôn. Cuối cùng ép con đi xem mắt. Như vậy con sẽ có lý do không ly hôn. Con muốn mẹ đóng vai ác à?
Mẹ, Nặc Nặc thông minh như vậy, giỏi giang như vậy, chẳng lẽ mẹ muốn mất cô con dâu này sao? Huống hồ, cô ấy còn có thể là Tống Thính Tuyết thật. Vậy con muốn mẹ làm sao? Dù sao mẹ cũng không làm người xấu đâu. Trời ơi, mẹ đã làm người xấu lâu vậy rồi. Vì hạnh phúc của con trai mẹ, hãy làm thêm lần nữa đi. Dù sao thì đời này, ngoài Nặc Nặc ra, con sẽ không lấy ai nữa. Con... Thằng nhóc thối, con lại dọa mẹ nữa hả? Thôi được rồi, mẹ sẽ giúp con lần này nữa vậy. Vậy lần này con phải làm mẹ tự hào đó. Yên tâm. Thằng nhóc thối tha, con dám lừa mẹ. Ly hôn, con ly hôn với cô ta ngay. Rồi bắt đầu xem mắt. Hải Thành nhiều thiên kim nhà giàu lắm, mẹ đã sắp xếp cho con rồi. Mẹ, sao mẹ cứ ép con vậy? Vì mẹ là mẹ của con, mẹ làm vậy là tốt cho con. Ngày mai là cô Triệu, ngày mốt là cô Tần, ngày kia là cô Cố. Con phải chọn cho mẹ một người trong ba cô đó. Nặc Nặc, em tỉnh rồi sao? Cô gọi tôi làm gì? Dì rõ ràng đã hứa với con sẽ cho Thời Dữ tự do hôn nhân. Vậy tôi đổi ý không được sao? Dì à, bây giờ Thời Dữ đã ngồi vững vị trí thừa kế rồi. Dì hà cớ gì phải vậy? Vậy ai bảo nó lừa tôi? Tóm lại, nếu nó dám không nghe lời tôi sẽ tự vẫn cho nó xem. Hơ. Ôi trời, danh tiếng cả đời của mình. Cô cũng thấy rồi đó. Nếu chúng ta ly hôn, mẹ tôi sẽ không tha cho tôi đâu. Nhưng mà cái gì chứ? Thời gian chúng ta hẹn là 1 năm. 1 năm vẫn chưa đến. Nhiệm vụ của chúng ta phải tiếp tục thôi. Tôi sẽ nói với mẹ là tuy lúc đầu chúng ta kết hôn giả, nhưng trong quá trình chúng ta chung sống, đã yêu đối phương rồi. cái này, như vậy sao được chứ? Sao lại không được? Chẳng phải lúc đầu chúng ta đã diễn như thế sao? Chẳng lẽ tiếp tục diễn với cô là khó lắm sao? Nhưng bây giờ tôi có việc quan trọng hơn phải làm. Việc quan trọng hơn sao? Yên tâm đi, dù cô làm gì, tôi cũng sẽ giúp cô. Nếu không muốn nói với tôi, vậy thì cô cứ tự do làm, tôi đều sẽ ủng hộ cô. Nhưng cái gì? Không phải cô luôn nói cô rất chuyên nghiệp sao? Đây là trình độ chuyên nghiệp của cô sao? thôi được rồi, tôi đồng ý với anh. Thôi vậy, ở lại nhà họ Bùi trước, rồi tính sao vậy? Vậy thì tốt. Mẹ tôi có thể vào bất cứ lúc nào. Vậy nên, bây giờ chúng ta phải bắt đầu thôi. Diễn thế nào? Ê, cái thằng nhóc thối tha này đúng là nôn nóng quá. Ê, hai đứa đang làm gì vậy? Hai đứa đang làm gì vậy? Hai đứa. Mẹ, tình cảm khó kiềm chế. Không phải nói là hai đứa kết hôn giả sao? Vốn dĩ là kết hôn giả, nhưng bây giờ thì tụi con đã yêu nhau thật lòng rồi, nên làm mẹ thất vọng rồi. Tụi con sẽ không rời xa nhau đâu. Mẹ không tin. Mẹ không tin sao? Vậy con chỉ có thể chứng minh cho mẹ xem. Hai đứa này đúng là chọc mẹ tức điên mà. Được rồi, dì đã đi rồi. Xem ra bà ấy đã tin rồi. Nếu dì ấy đã tin rồi thì sau này đừng như vậy nữa. Tôi như thế nào? Cô nói là hôn cô sao? Cô đừng quên, lúc trước ở đám cưới chính là cô đã hôn tôi. Cô còn cướp nụ hôn đầu của tôi đó. Chuyện đó không giống. Lúc đó tôi chỉ đơn thuần muốn hoàn thành nhiệm vụ thôi. Còn anh thì hình như đang cố ý lợi dụng tôi. Tôi làm sao chứ? Không có gì. À cái đó, bây giờ tôi đã đỡ nhiều rồi. Tôi có thể xuất viện rồi chứ. Đợi bác sĩ đánh giá tình hình của cô. Nếu không có vấn đề gì thì chúng ta có thể xuất viện. À đúng rồi, cô còn nhớ hung thủ hại cô nhìn như thế nào không? Không nhớ. Không sao, tôi đã phái người đi điều tra rồi. Cô yên tâm đi, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho những kẻ đã hại cô. Sếp Bùi, anh không cần phải như vậy đâu. Chúng ta chỉ là kết hôn giả. Nhưng giấy đăng ký kết hôn là thật. Về mặt pháp lý, cô chính là vợ của tôi. Chuyện của cô chính là chuyện của tôi. Tổng giám đốc, tôi đã tra ra Trịnh Quốc Hào đúng là có một cô con gái riêng tên Trình Dĩ Ninh. Chỉ là 3 năm trước đột nhiên tuyên bố cô ta đã tử vong. À đúng rồi, đây là hình cô ta 3 năm trước. Đúng là rất giống với kẻ giả mạo hiện giờ. Xem ra
Cô ta chính là kẻ giả mạo Tống Thính Tuyết. Chắc là vậy. Đáng tiếc tôi không tra rõ 3 năm trước rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Bằng chứng đều bị xóa sạch rồi. Nhưng tôi từ chỗ mợ chủ phát hiện ra vài manh mối. Nói, nhà họ Thẩm đúng là có một con gái tên Thẩm Nặc. Nghe nói khi còn nhỏ đã bị lạc mất. 3 năm trước đột nhiên nhà họ Thẩm tuyên bố con gái họ đã trở về. Chính là mợ chủ. Lại là 3 năm trước. Đúng vậy. Nghe nói lúc đó mợ chủ gặp phải hỏa hoạn, mặt bị biến dạng. Vợ chồng nhà họ Thẩm dốc hết tiền tiết kiệm chữa khỏi cho cô ấy. Còn làm phẫu thuật phục hồi cho cô ấy, mặt bị biến dạng. Thảo nào cô ấy thay đổi diện mạo rồi. Vậy thì Thẩm Nặc rất có thể là Tống Thính Tuyết. Năm đó, cha con Trình Quốc Hào muốn dùng lửa lớn thiêu cô ấy. Cô ấy thoát khỏi đám cháy, được vợ chồng nhà họ Thẩm cứu. E rằng là vậy. Chỉ là những điều này chỉ là suy đoán của chúng ta, không có bằng chứng. Mợ chủ muốn giành lại thân phận người thừa kế của nhà họ Tống, xem ra rất khó. Rồi sẽ tìm được cơ hội thôi. Cậu hãy nghĩ cách theo dõi động thái của cha con Trình Quốc Hào. Nếu bọn họ đã bắt đầu nghi ngờ thân phận của Thẩm Nặc, vậy thì chắc chắn sẽ không bỏ qua. Dạ. Hóa ra em mới là Tống Thính Tuyết, giống Tống Thính Tuyết trong ký ức của anh, thông minh và đáng yêu. Những năm qua, nếu anh và em giữ liên lạc thì tốt rồi. Như vậy, có lẽ ba em không dám ra tay độc ác với em. Bác sĩ, Nặc Nặc sao rồi? Cô Thẩm không sao, có thể xuất viện rồi. Tốt quá rồi. Vậy bây giờ tôi... Không cần đâu, tôi tự đi được. Bây giờ cô còn rất yếu, cố gắng đi lại ít thôi. Vẫn là để tôi bế cô. Bác sĩ, tôi nói đúng không? Đúng vậy. Chúng ta phải nghe lời bác sĩ. Cô nói gì? Thẩm Nặc không sao, đã xuất viện rồi. Đúng thế, mà còn là cậu Bùi tự tay bế cô ta lên xe. Đáng ghét. Còn khốn đó, sao số hưởng thế chứ? Ninh Ninh, lại sao vậy? Ba, con khốn Thẩm Nặc, không sao. Con càng ngày càng cảm thấy cô ta chính là Tống Thính Tuyết. Nếu không, sao cô ta cứ như từ trên trời rơi xuống để đối đầu với con vậy? Chúng ta bây giờ phải lập tức tìm cơ hội trừ khử cô ta. Không. Thời Bùi Dữ đã để mắt chúng ta rồi. Chúng ta bây giờ không còn cơ hội ra tay nữa. Vậy phải làm sao? Cứ yên tâm, chỉ cần con xác minh thân phận, chúng ta có thể triệt để chiếm đoạt tập đoàn Tống Thị. Đến lúc đó, cho dù Tống Thính Tuyết còn sống, thì cũng vô ích thôi. Nhưng bây giờ con không có cách nào chứng minh thân phận của mình. Nếu không vấn đề đã sớm giải quyết rồi. Nếu bà nói ba lấy được máu Tống Thính Tuyết thì sao? Nhưng cô ta đã mất rồi mà. Chuyện này con không biết đâu. Năm đó Tống Thính Tuyết chào đời, mẹ nó là Tống Lam đã lưu trữ máu cuốn rốn của nó. Ba chỉ là không biết bà ta đã giấu ở đâu. 3 năm nay, ba vẫn luôn cho người đi điều tra. Giờ cuối cùng cũng có manh mối rồi. Vậy thì tốt quá. Vài ngày nữa là đại hội cổ đông. Con sẽ lập tức xác minh thân phận. Như vậy con sẽ lập tức có được cổ phần. Con đã chịu đủ cái kiểu sống trong lo sợ này rồi. Cứ yên tâm, giờ ba sẽ đi sắp xếp ngay. Lần này nhất định sẽ không có sai sót. Mau thả em xuống. Không được, anh muốn mọi người đều biết anh quan tâm em đến mức nào. Có đói không? Có muốn uống nước không? Không sao đâu, tôi ngủ lát là được rồi. Anh đi làm việc trước đi. Được. Người đàn ông này diễn kịch đến nghiện rồi sao? Mình phải xem tập đoàn Tống Thị bây giờ thế nào. Bọn họ vẫn chưa lấy được thông tin gen của mình. Trình Dĩ Ninh bây giờ vẫn chưa lấy được cổ phần của mình. Tập đoàn vẫn còn đội ngũ cũ của mẹ để lại chống đỡ, vẫn có thể miễn cưỡng duy trì hoạt động. Điều này có nghĩa mình vẫn còn thời gian. Nhưng để đề phòng bất trắc, mình phải chuẩn bị trước một chút. Tổng giám đốc, chẳng phải anh dặn tôi theo dõi động thái của cha con Trình Quốc Hào sao? Tôi vừa nhận được tin họ đã tham gia đại hội cổ đông của tập đoàn Tống Thị vào 3 ngày tới. Tôi nhớ họ đến Hải Thành 3 năm nay, rất ít khi về Nam Thành. Đừng nói đến việc về tập đoàn Tống Thị. Rốt cuộc họ muốn làm gì?
Tạm thời vẫn chưa tra ra được. Cậu đi chuẩn bị một chút. Vài ngày nữa tôi đích thân đi một chuyến. Dạ. Tổng giám đốc, những thông tin chúng ta điều tra ra, có cần nói với mọi chủ không? Không cần đâu. Cô ấy mất trí nhớ rồi. Nếu bây giờ vội vàng nói cho cô ấy chưa chắc đã chấp nhận. Đợi tôi giúp cô ấy giành lại Tống Thị, rồi nói cho cô ấy biết cũng không muộn. Anh nói đúng. Nặc nặc, canh này là anh đặc biệt dặn bếp hầm. Em cứ ăn thử đi, xem hương vị thế nào. Ngon lắm. Vậy thì tốt. Em gầy quá rồi, em phải ăn nhiều vào. Để anh gấp thức ăn cho em. Thời dữ à, lo ăn phần của con đi. Mẹ, đối với con, nặc nặc ăn ngon, vui hơn con tự mình ăn. Nặc nặc, em muốn ăn gì nữa không anh gấp cho. Đủ rồi. Diễn xuất của anh ta cũng lố quá rồi đó. Mẹ đóng vai ác đi. Như vậy con mới có cơ hội gần gũi với nặc nặc. Thằng nhóc này, còn chưa chịu dừng lại sao? Mẹ cứ coi như là vì hạnh phúc cả đời của con trai mẹ đi. Con quan tâm người ta, mẹ cũng không thấy người ta quan tâm con một câu. Mẹ thấy cái gì mà thích nhau chứ? Lừa mẹ đúng không? Nặc nặc là vì bị thương nên mới không để ý quan tâm con. Bình thường nặc nặc còn tự tay đút cho con ăn nữa mà, đúng không? Ôi dào, con bé gấp phao câu gà. Thời dữ, không phải con ghét ăn phao câu gà nhất sao? Vậy sao? Em không để ý. Bây giờ con lại thích phao câu gà. Nặc nặc biết con thích ăn phao câu gà nên mới gấp cho con, đúng không nặc nặc? Thằng nhóc này, sao có thể mất giá thế chứ? Cái con từ từ ăn đi, mẹ ăn no rồi. Xin lỗi nha, vừa nãy tôi không cố ý. Không sao, chỉ cần là em đút cho anh, thuốc độc anh cũng ăn. Sao tim mình đập nhanh thế này? Thảm nặc, bình tĩnh nào. Anh ta chỉ đang diễn thôi. Huống hồ, mày đang mang mối thù như thế, giờ mày không có tư cách nói chuyện yêu đương. Sao vậy? Không có gì. Sau khi ba tôi phẫu thuật, tôi vẫn chưa về thăm ông ấy. Tôi muốn về ở với họ 2 ngày, được không? Đương nhiên là được. Tiếc là 2 hôm nay anh phải đi công tác. Nếu không đã có thể đi cùng em. Cũng không cần thiết. Tôi ăn no rồi, tôi đi trước nha. Chú Lưu đang nhìn kìa. Vậy nên về sớm nha. Không thì anh sẽ nhớ em đó. Em có nhớ anh không? Có. Từ khi rơi vào lưới tình, cậu chủ ngày càng có sức sống hẳn ra. Tốt thật đó. Tổng giám đốc, tôi vừa nhận được tin cha con Trình Quốc Hào đến tập đoàn Tống Thị rồi. Chúng ta bây giờ qua đó luôn không? Đi. Bất kể bọn họ muốn làm gì, chỉ cần có tôi ở đây, bọn họ sẽ phải kiềm chế. Dạ. Đó là Thẩm Nặc. Ba năm rồi. Cuối cùng mình cũng trở về. Alo, chú Chung. Alo, cô chủ, Trình Quốc Hào dẫn theo kẻ giả mạo đến rồi. Bọn họ định kiểm chứng thông tin gen trước mọi người. Xem ra, bọn họ đã có sự chuẩn bị. Yên tâm đi, bọn họ sẽ không thành công đâu. Đó là Thẩm Nặc. Con khá tò mò. Chú Chung, sao chú lại tin con ngay vậy? Chú không sợ con mới là kẻ giả mạo đó sao? Cô chủ, tôi được mẹ cô tự tay bồi dưỡng. Hơn nữa còn nhìn cô lớn lên. Tôi vừa nghe giọng cô là đã biết cô mới là cô chủ thật sự. Thật sự là cô ấy. Nhưng mà sao cô ấy lại lừa tôi chứ? Chẳng lẽ mợ chủ đã khôi phục trí nhớ rồi sao? E là như vậy. Thật ra thì tôi đã sớm nghi ngờ kẻ giả mạo đó rồi. Chú Chung, chú không cần tự trách đâu. Con sắp đến nơi rồi.
Lát nữa, con còn cần sự giúp đỡ của chú. Tổng giám đốc, vậy chúng ta còn lên trên không ạ? Không cần đâu. Nếu cô ấy đã nhớ lại tất cả rồi, vậy cứ để cô ấy tự tay diệt kẻ thù đi. Khi nào cô ấy cần giúp đỡ, chúng ta sẽ xuất hiện. Trình Quốc Hào, ông nói hôm nay cô chủ đến là để công khai xác minh thông tin gen, kế thừa cổ phần của cô ấy. Nhưng đã 3 năm rồi, sao bây giờ mới đến vậy? Phải đó cô chủ, chúng tôi đã đợi cô 3 năm rồi. Các vị, xin hãy bình tĩnh. Thính Tuyết với tư cách là người nắm quyền, tương lai của Tống Thị, nó không thể nào, cái gì cũng không hiểu đúng không? Cho nên suốt 3 năm qua, nó vẫn luôn ở Hải Thành, nỗ lực học tập. Bây giờ, đã đến lúc trở về rồi. Đúng vậy. Yên tâm, tôi sẽ dẫn dắt mọi người để tập đoàn Tống Thị phát triển hơn nữa. Tốt lắm, cô chủ. Mời cô. Bên trên có 3 tờ giấy thử màu trắng. Cô nhỏ máu của mình lên một trong số đó. Chỉ cần xác minh thành công, két sắt sẽ tự động mở. Nếu 3 lần xác minh thất bại, két sắt sẽ tự động hủy. Tôi biết rồi. Yên tâm, cái két sắt này sẽ mở ngay thôi. Thất bại rồi, xác minh thất bại rồi. Sao lại vậy được? Cô vốn dĩ không phải là cô chủ. Nói, rốt cuộc cô là ai? Không thể nào. Đây rõ ràng là máu của Tống Thính Tuyết. Chuyện gì vậy? Đúng vậy, đây là chuyện gì vậy? Có phải cái đồ bỏ đi này bị hỏng rồi không? Cái két sắt này là chủ tịch Tống chi số tiền lớn chế tạo, không thể hỏng được. Chẳng trách tôi cứ thấy cô chủ bây giờ rất lạ. Hóa ra cô chính là đồ giả mạo. Nói, cô đã giấu cô chủ thật. Ở đâu rồi? Tôi... Chung Đại Hải, ông đang vu khống. Ồ, tôi biết rồi. Chắc chắn là ông đã động tay động chân vào két sắt, nên xác minh thân phận của Thính Tuyết mới thất bại. Đồ tiểu nhân đê tiện. Ông là sợ sau khi Thính Tuyết trở về sẽ cướp đi quyền lực của ông. Ông nói bậy bạ. Chuyện gì vậy? Sao lại lại như này? vậy? Không thể vậy chứ. Trình Quốc Hào, ông đúng là giỏi đảo ngược trắng đen. Chú chung trung thành với mẹ con tôi, chỉ có ông là kẻ vong ân bội nghĩa. Cô là ai? Ở đây đến lượt cô nói sao? Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Câu đó phải để tôi hỏi cô mới đúng chứ. Đây là tập đoàn Tống Thị. Tại sao cô lại ở đây? Trình Dĩ Ninh. Trình Dĩ Ninh? Chưa từng nghe tên này. Trình Dĩ Ninh là ai vậy? Cùng hỏi Trình. Tôi biết rồi. Cô ta là con riêng của Trình Quốc Hào. Suốt 3 năm nay là cô đã mạo danh cô chủ. Ông đúng là ăn nói bậy bạ. Tôi chỉ có một đứa con gái là Tống Thính Tuyết. Các vị nghĩ xem, tôi với tư cách là một người cha, sao tôi có thể ngay cả con gái ruột của mình cũng không phân biệt được Đúng chứ? vậy, tôi mới là Tống Thính Tuyết. Cô không phải Tống Thính Tuyết. Vậy nên suốt 3 năm cô đều không dám xác minh thân phận, cho đến khi các người lầm tưởng đã lấy được máu cuốn rốn của tôi. Đáng tiếc, tôi đã sớm có chuẩn bị. Tôi đã sớm tìm người đổi máu cuốn rốn rồi. Thưa các vị, tôi mới là Tống Thính Tuyết. 3 năm trước, tôi bị ba ruột cố ý phóng hỏa, cố gắng thiêu sống. Còn để Trình Dĩ Ninh mạo danh tôi, may mắn là tôi đã sống sót trở về. Cô chủ, tôi cuối cùng cũng đợi được cô rồi. Tôi từng gặp cô chủ rồi. Cô và cô ấy không hề giống nhau. Vụ hỏa hoạn 3 năm trước khiến mặt tôi bị biến dạng. Sau đó tôi đã phẫu thuật, nên ngoại hình không giống trước đây. Vụ hỏa hoạn đó còn khiến đầu tôi bị thương, khiến tôi mất trí nhớ. Cho đến mấy ngày trước, trí nhớ tôi mới phục hồi. Nếu không, tôi sẽ không để bọn họ nhẫn nhơ lâu đến vậy. Nhưng mà đây chỉ là lời nói một phía của cô. Chỉ như vậy đã muốn chúng tôi tin cô là Tống Thính Tuyết. Điều này là không thể. Phải đó, chuyện này thật sự quá hoang đường rồi. Vậy đơn giản thôi. Két sắt ở ngay đây. Ai mở được két sắt, người đó chính là cô chủ thật sự. Gen sẽ không lừa người đâu. Đúng vậy. Hôm nay tôi đến là để mở két sắt, lấy lại cổ phần của tôi. Dừng tay. Cô muốn làm gì? Bây giờ két sắt này
chỉ có 2 lần xác thực. Nếu cô là kẻ giả mạo, vậy chẳng phải lãng phí một lần sao? Còn các vị nữa, là giám đốc công ty, lại để một người ngoài ở đây làm loạn sao? Sao? Ông sợ rồi à? Vẫn còn 2 lần nữa. Vừa nãy sai 1 lần cũng không sao, huống hồ còn chưa chắc đã sai. Các vị nói xem. Dừng tay! Thứ tôi không có được, ai cũng đừng hòng có. Mẹ, chiếc két sắt này là mẹ đặc biệt thiết kế cho con. Đáng tiếc, con đã không giữ được nó. Các người dám phá két sắt, các người quả nhiên là giả mạo. Bây giờ phải làm sao đây? Cùng lắm thì vẫn như trước đây, để bên thứ ba giám sát, tiếp tục thực hiện quyền của cổ đông. Dù sao cũng không ảnh hưởng tập đoàn vận hành bình thường. Chúng ta không có người đứng đầu, tập đoàn Tống Thị làm sao phát triển lớn mạnh? Chúng ta làm sao mà cạnh tranh với doanh nghiệp khác? Chuyện này đơn giản thôi. Thính Tuyết giờ đang ở đây, chỉ cần các người thừa nhận thân phận của nó, mọi vấn đề này sẽ được giải quyết dễ dàng. Giả lại, lời của người làm cha như tôi chẳng lẽ không đáng tin hơn cái máy này sao? Phải đó, cái máy này đến máu của tôi còn không xác thực được, chứng tỏ nó đúng là đồ hỏng. Giờ tôi hủy nó đi, có vấn đề gì không? Các người nghĩ như vậy là tôi không lấy được cổ phần của mình sao? Trước khi mẹ tôi qua đời, để nhìn ra dã tâm của ông nên đã thiết lập 2 lớp bảo vệ. Còn nhiều lần dặn tôi phải cẩn thận ông. Đáng tiếc là tôi vẫn đánh giá thấp sự độc ác của ông. Các vị, theo tài liệu này, tôi sẽ thừa kế 50% cổ phần của tập đoàn Tống Thị. Từ bây giờ, tôi là người thừa kế tập đoàn Tống Thị. Tôi Chung Đại Hải xin thề trung thành với cô chủ. Các vị thì sao? Thính Tuyết, con thật sự là con gái Thính Tuyết của ba sao? Ây da, chuyện đến nước này tôi cũng không cần giấu giếm nữa. Các vị, 3 năm trước chính là vì tôi không đồng ý để Thính Tuyết quen một tên cặn bã. Con bé trong cơn giận đã dứt bỏ tất cả, bỏ trốn theo tên cặn bã đó. Thính Tuyết à Thính Tuyết, con làm như vậy, con có xứng với mẹ con không? Con có xứng đáng với công sức nuôi dạy của bà ấy bao nhiêu năm nay không? Ông nói những lời này, ông không chột dạ sao? Nếu con không tự ý bỏ đi, thì sao ba có thể để em gái con thay thế con? Giả lại, năm đó nếu ba không làm vậy, cổ phiếu tập đoàn Tống Thị sẽ tuột dốc không phanh đó. Đúng vậy, tôi là vì để dọn dẹp mớ hỗn độn của cô ta nên mới giả mạo cô ta. Trình Quốc Hào, ông đừng có mà bôi nhọ cô chủ. Rõ ràng là ông phóng hỏa, muốn thiêu mất mạng cô chủ. Đủ rồi, ông nói sao thì tùy ông. Tôi muốn nhắc nhở mọi người, con bé Tống Thính Tuyết thật sự quá tùy hứng. Xét về mặt phát triển tương lai của công ty, nó không phải là sự lựa chọn tốt nhất. Tôi mong mọi người suy nghĩ cho kỹ. Trình Quốc Hào, đến nước này rồi, ông vẫn chưa từ bỏ sao? Thính Tuyết, ba biết con hận ba, nhưng ba làm vậy cũng là để tâm huyết của mẹ con không bị hủy hoại mà. Con hiểu cho ba chứ. Mọi người muốn tin lời nói dối của Trình Quốc Hào sao? Cô chủ sao có thể bỏ trốn với đàn ông chứ? Lão Chung, không phải chúng tôi không tin cô chủ, chỉ là vị trí đứng đầu ảnh hưởng đến tương lai tập đoàn, chúng tôi phải tính toán kỹ lưỡng. Đúng vậy, cô chủ bị mạo danh suốt 3 năm, chuyện quan đường thế này cũng xảy ra. Chúng tôi không thể không thận trọng, quả thật phải cân nhắc kỹ lưỡng. Tôi thấy không cần thiết nữa. Bùi Thời giữ tôi với tư cách là chủ tịch và tổng giám đốc điều hành của Bùi Thị, ủng hộ Thính Tuyết. Nếu sau này cô ấy là người thừa kế Tống Thị, thì tập đoàn Bùi Thị sẽ cùng với Tống Thị thực hiện hàng loạt hợp tác chiến lược. Sếp Bùi, anh nói thật sao? Thật không? Đương nhiên, con người Bùi Thời giữ tôi, chắc hẳn các vị ở đây đều tin tưởng chứ? Tin, tôi đương nhiên tin. Mà nói mới nhớ, anh còn là chồng sắp cưới của cô chủ nhà chúng tôi nữa. Vậy tin của ông hơi bị chậm rồi. Tôi bây giờ là chồng của cô chủ các ông. Chúng tôi đều ủng hộ cô chủ. Ủng hộ cô chủ.
Cảm ơn các vị. Yên tâm, tôi sẽ không làm mọi người thất vọng. Còn các người, Thính Tuyết à, nếu mọi người đều tin tưởng con thì con cứ làm cho tốt. Ba và em con những năm qua giúp con quản lý công ty, không có công lao cũng có khổ lao. Chuyện này cứ bỏ qua đi. Ba và em con đi đây, đi đây. Trình Quốc Hào, chuyện ông và Trình Dĩ Ninh cố ý phóng hỏa muốn thiêu sống tôi, đừng tưởng rằng tôi cứ thế bỏ qua chứ. Ây da, Thính Tuyết à, chuyện này chắc hẳn là hiểu lầm. Con nghĩ mà coi, ba là ba ruột của con. Làm sao ba hại con được? Ông nói ra những lời này, không thấy chột dạ sao? Người đâu? Đưa họ đến đồn cảnh sát. Các người muốn làm gì? Không có bằng chứng, dựa vào đâu mà nói chúng tôi làm? Buông tôi ra. Ai nói không có bằng chứng? Lần trước mừng thọ ông nội tôi, Thính Tuyết bị một nhóm người tấn công trong nhà vệ sinh. Tôi đã có lời khai của họ. Họ đích thân thừa nhận là do hai cha con các người chỉ thị. Đúng vậy, thuê người hại người cũng đủ cho các người ngồi tù vài năm rồi. Dẫn đi. Con không thể làm vậy với ba. Thính Tuyết à, ba là ba ruột của con không thể làm vậy với ba. Đưa đi. Chúc mừng cô chủ. Chú Chung, con phải cảm ơn chú mới đúng. Tôi đâu có làm gì. Cô có thể thuận lợi nhận cổ phần đều là nhờ sếp Bùi. Sếp Bùi, hai người đã kết hôn rồi. Khi nào tổ chức hôn lễ đây? Vừa hay, để cô chủ của chúng tôi có thêm niềm vui. Đúng không mọi người? Đúng vậy. Ý này hay đó. Tôi thấy Cái này không vội. Chúng ta vào văn phòng nói chuyện đi. Sếp Bùi, từ khi nào anh đoán ra tôi chính là Tống Thính Tuyết? tiệc sinh nhật ông nội. Khi đó ông nội nói với anh rằng Tống Thính Tuyết bây giờ có thể là giả mạo, còn em rất có thể là Tống Thính Tuyết thật. Thì ra là vậy. Tôi quen biết với ông. Ông ấy biết bút danh của tôi là Sơ Lam. Tôi cũng nhờ cú va chạm đó mà đột nhiên nhớ ra. Sếp Bùi, anh... Xin lỗi. Từ khi anh biết thân phận thật của em, mỗi ngày anh đều tự trách. Giả như lúc đó cứ giữ liên lạc với em thì tốt rồi. Như vậy ba em có lẽ đã không ra tay với em. Chuyện này không liên quan đến anh. Sao lại không liên quan? Em là vợ sắp cưới của anh mà. Nhưng mà nói ra cũng thật khéo. Quay đi quay lại em vẫn gả cho anh. Tôi định nói với anh chuyện này. Sếp Bùi, với tình hình hiện tại của tôi, e rằng chúng ta không thể giả vờ là vợ chồng ân ái nữa. Tôi nghĩ sự hợp tác của chúng ta chi bằng cứ thế kết thúc đi. Em có ý gì? Ý của tôi là bây giờ chúng ta đi ly hôn. Anh không cần lo. Mẹ anh tìm đối tượng xem mắt cho anh. Bà ấy không phải là người không biết lý lẽ. Anh nói chuyện tử tế với bà ấy sẽ tôn trọng và hiểu cho anh. Không được. Anh không đồng ý. Chúng ta vốn dĩ có hôn ước. Bây giờ đã kết hôn rồi. Chúng ta còn ly hôn làm gì chứ? Người kết hôn với anh là Thẩm nè. Hơn nữa, chúng ta vốn dĩ là kết hôn giả. Cho dù bây giờ không ly hôn, 1 năm sau cũng sẽ ly hôn. Nói đi nói lại, cô ấy vẫn muốn ly hôn. Lẽ nào cô ấy không rung động hay lưu luyến mình chút nào sao? Nhưng hội đồng quản trị tập đoàn Tống Thị công nhận quan hệ của chúng ta rồi. Nếu chúng ta ly hôn, em định giải thích với họ thế nào đây? Tôi sẽ dựa vào năng lực để được họ công nhận. Vậy cũng cần thời gian. Trước khi em hoàn toàn nắm quyền tập đoàn Tống Thị, chúng ta cứ duy trì quan hệ hiện tại. Được không? Nhưng điều này đối với anh có lợi ích gì? Bây giờ em là Tống Thính Tuyết mà. Có một cô con dâu như em, mẹ anh vui quá đi chứ. Như vậy lẽ nào không đủ sao? Thì ra, anh ấy nhất quyết không chịu ly hôn, cũng chỉ để cho dì Bùi một lời giải thích. Được thôi, nếu chúng ta cùng có lợi, thì cứ tiếp tục duy trì hiện trạng. Tôi tạm thời chưa về Hải Thành được. Nếu anh cần gì, cứ liên hệ tôi sẽ cố gắng phối hợp. Vậy cứ thế nha. Nhưng mà em có thể đừng gọi anh là sếp Bùi được không? Em cứ gọi tên anh đi. Ừ, Gọi thử một tiếng đi. hờ dữ. Cô chủ, tài liệu cô cần tôi đã tìm được cả rồi. Hai hôm nay anh có việc, phải về Hải Thành trước. Xong việc anh sẽ qua thăm em. Anh, Vậy em có việc gì, nhớ gọi cho anh nha. Sếp Bùi, bảo trọng. Đi thông thả nha. Cô chủ tình cảm với cô và sếp Bùi thật là tốt. xem ra
Vừa nãy anh ấy là cố tình hôn cho chú Chung xem. Cảm ơn chú Chung. Không có gì đâu. Những tài liệu này con nhất định sẽ xem kỹ. Sao vẫn chưa về nữa? Ba đừng lo, nó sẽ về ngay thôi. Thời Dữ à, cuối cùng con cũng về rồi. Mẹ xem tin tức nói Thính Tuyết đã lấy lại được 50% cổ phần thuộc về mình rồi. Con bé còn sắp đảm nhiệm chức chủ tịch và giám đốc điều hành của tập đoàn Tống Thị. Vậy Thính Tuyết này là... Là Thẩm Nặc phải không? Lần này con đích thân đến Nam Thành, chắc chắn sẽ không để kẻ giả mạo đó được như ý. Đương nhiên là Nặc Nặc rồi. Cha con Trình Quốc Hào đã bị tống vào tù rồi. Tốt quá rồi. Thính Tuyết cuối cùng cũng hết khổ rồi, lấy lại được mọi thứ của mình. Nếu nói như vậy thì đi một vòng, Thính Tuyết vẫn là con dâu của mẹ. Đây đúng là duyên phận mà. Mẹ đừng mừng sớm quá. Từ khi trở lại làm Tống Thính Tuyết, Nặc Nặc đã đòi ly hôn với con ngay. Tuy là con đã làm cô ấy từ bỏ ý định đó, nhưng đây chỉ là tạm thời thôi. Nói đi, con còn cần mẹ giúp gì? Mẹ, lần này con cần ông giúp một tay. Cần ông sao? Muốn ông khuyên Thính Tuyết hả? Con đừng hòng. Nếu Thính Tuyết không thích con, nhất quyết đòi ly hôn, ông chắc chắn sẽ ủng hộ Thính Tuyết. Ông à, lần này con muốn ông giúp con điều hành công ty. Còn con, sắp tới sẽ định cư ở Nam Thành. Hiện tại, vấn đề lớn nhất của tập đoàn Tống Thị chính là dậm chân tại chỗ, không theo kịp thị trường. Vì vậy, cải cách là điều tất yếu. Tôi ủng hộ. Chung Đại Hải, ông ủng hộ mù quáng làm gì? Chẳng lẽ chúng tôi không biết tập đoàn cần cải cách sao? Chỉ là hiện tại công nghệ đã tụt hậu rất xa rồi. Hiện giờ có tăng đầu tư cũng không đuổi kịp họ nữa. Đúng vậy. Không sai. Cải cách vội vàng, e là còn mất luôn cả thị trường hiện tại. Nhưng không cải cách chỉ có chờ phá sản, cải cách vẫn còn hy vọng. Còn về rào cản công nghệ, tôi tin rằng chỉ cần cho tôi thời gian, tôi nhất định sẽ chinh phục được. Vấn đề là chúng ta không có thời gian. Nếu tập đoàn Bùi Thị có thể chia sẻ công nghệ cho Tống Thị thì sao? Sao anh lại đến? Đương nhiên là vì nhớ em rồi. Sếp Bùi, anh thật sự sẵn lòng cung cấp công nghệ tiên tiến của tập đoàn Bùi Thị sao? Đúng vậy. Đây vốn dĩ là một phần hợp tác chiến lược. Chúng ta đến văn phòng em bàn kỹ hơn. Đi thôi. Tan họp. Được. Vậy cũng tốt mà. Phải đó. Thời Dữ, anh làm vậy không có lợi gì cho tập đoàn Bùi Thị. Em sẽ không ký thỏa thuận hợp tác chiến lược với anh đâu. Anh làm vậy là vì anh công nhận năng lực của em, tin vào tương lai của tập đoàn Tống Thị. Em có thể hiểu. Đây là một kiểu đầu tư. Lỡ đầu tư thất bại thì sao? Không thể nào. Anh tin em. Em là Thính Tuyết, giỏi nhất của anh mà. Em Thính Tuyết. Hồi nhỏ, hình như anh ấy toàn gọi mình như thế. Em Thính Tuyết, sao em giỏi vậy? Lớn lên rồi cưới anh nha. Không được đâu, em không thèm lấy anh đâu. Anh sẽ không bỏ cuộc. Em Thính Tuyết, bó hoa này tặng cho em. Lớn lên rồi cưới anh nha. Không được, em không thèm lấy anh đâu. Em Thính Tuyết, đồ chơi này tặng em. Em Thính Tuyết, em ăn bánh ngọt không? Em Thính Tuyết, những cuốn sách này tặng em. Không được. Em Thính Tuyết, dì Tống nói em thích những món đồ đẹp. Mấy viên sỏi này là thứ đẹp nhất mà anh tìm được. Tặng em nè. Em có thể nhận, nhưng không thể vì thế mà cưới anh. Không sao. Em nhận là anh vui rồi. Anh tặng em quà chỉ là muốn em vui thôi, chứ không phải làm con bài mặc cả. Thôi được. Nếu lớn lên, anh trở thành một người rất giỏi, em sẽ đồng ý cưới anh. Tốt quá. Em Thính Tuyết, em yên tâm. Anh nhất định sẽ trở nên rất giỏi. Xem ra em cũng nhớ đến chuyện hồi nhỏ. Anh nhớ hồi nhỏ em từng nói, nếu như anh trở thành một người rất giỏi thì em sẽ cưới anh. Anh vẫn luôn nỗ lực vì điều đó. Thật sao? Đương nhiên rồi.
Vậy nên anh vẫn luôn không dám liên lạc em. Anh hy vọng khi gặp lại em, anh có thể đạt được yêu cầu của em. Vậy nên bây giờ anh đã thành người rất giỏi đó chưa? Đương nhiên rồi, tập đoàn Bùi Thị trong tay anh đã sắp thành số 1 thế giới rồi. Không ai tài giỏi hơn anh. Nếu anh đã đạt được yêu cầu của em, vậy em có thể thực hiện lời hứa không? Chúng ta có thể mãi mãi không ly hôn, mãi mãi bên nhau không? Sao anh ấy lại nói những lời này? Là vì mấy năm nay không liên lạc với mình, nên cảm thấy có lỗi với mình sao? Nhất định là như vậy. Em thấy anh không cần thiết vì cảm thấy có lỗi với em mà miễn cưỡng bản thân đồng ý hôn ước trước đây. Đó đều là trò trẻ con hồi bé. Em sẽ không để ý đâu. Có lỗi, không phải. Mời vào. Mời chủ. Tổng giám đốc, thỏa thuận hợp tác chiến lược anh bảo tôi soạn, tôi đã soạn xong rồi. Cậu đến thật đúng lúc. Ây da, thỏa thuận này còn 2 điều khoản, tôi chưa viết rõ ràng, tôi quay lại sửa một chút. Không cần đâu, cứ đưa tôi xem trước đã. Em không có ý kiến gì. Yên tâm đi, lần đầu tư này tuyệt đối không để anh chịu thiệt đâu. Cô ấy vẫn chưa sẵn sàng chấp nhận mình, nhưng không sao hết. Hồi nhỏ mình cứ bám riết lấy nên cô ấy đã đồng ý, bây giờ cũng có thể. Anh tin em. Chắc anh sắp rời Nam Thành rồi nhỉ? Tập đoàn Bùi Thị ở Nam Thành hình như cũng không có nghiệp vụ gì. Nếu sau này không có việc gì, không cần thiết phải đặc biệt đến đây. Anh quên nói với em, gần đây anh ở Nam Thành đã phát hiện một số ngành công nghiệp mới rất tiềm năng. Anh định đích thân ở đây, khảo sát một thời gian. Vậy nên sắp tới, chúng ta sẽ thường xuyên gặp mặt. Nhưng sắp tới em sẽ rất bận. E là không có thời gian gặp anh. Ngành mới nổi anh nói là gì? Có lẽ em có thể giúp anh hỏi thử. Ngành mới nổi nào chứ, đều là tổng giám đốc lấy cớ tiếp cận mợ chủ. Không ngờ mợ chủ lại chẳng hiểu gì cả. Lần này tổng giám đốc chịu khổ rồi. Không cần đâu, anh tự mình lo được. Em cứ làm việc đi, anh đi đây. Được. Tổng giám đốc, giờ mợ chủ chỉ toàn tâm lo cho công việc. Anh tính sao đây? Hồi nhỏ cô ấy cũng vậy mà. Không phải bận rộn luyện đàn, thì là say mê đọc sách. Cuối cùng, vẫn đồng ý kết hôn với tôi đó thôi. Tổng giám đốc! Cô chủ, bó hoa này là sếp Bùi bảo người gửi tới đây. Sếp Bùi nói cô đã vất vả làm việc suốt thời gian dài. Bó hoa này gửi tặng cô, hy vọng ngoài giờ làm việc, cô có thể có được đôi phút thư giãn. Ngọt ngào quá. Vậy chúng ta tiếp tục thôi. Cuộc họp hôm nay kết thúc tại đây. Được, tan họp. Được rồi, đi thôi. Cô chủ, đây là vòng tay đá dạ quang sếp Bùi gửi tới. Anh ấy nói màu của vòng tay này rất đẹp, cô nhất định sẽ thích. Người đàn ông này đúng là rất có tâm. Nói là đôi bên cùng có lợi, nhưng ở giai đoạn hiện tại toàn là anh ấy đơn phương giúp mình. Cũng nhờ có anh ấy, tiến độ công việc của mình mới thuận lợi vậy. Ôi trời! Đây lại là sếp Bùi tặng hả? Cô chủ, đây là sếp Bùi cho người mang đến. Sếp Bùi nói đây là đàn tiêu vĩ trong truyền thuyết. Anh ấy vô tình có được vì tránh để nó bám bụi nên tặng luôn cho cô. Đàn tiêu dĩ hả? Là một trong tứ đại danh cầm trong truyền thuyết đó. Xem ra sếp Bùi thật sự yêu cô rồi. Anh ấy đã nói rồi là vô tình có được mà. Cây đàn này hả? Mới 2 hôm trước đã xuất hiện tại buổi đấu giá. Được một người bí ẩn mua với giá 200 triệu. Vô tình có được. Cô tin sao? Đắt thế. Trước đây anh ấy tặng hoa, tặng đá dạ quang thì còn đỡ. Giờ lại tặng cây đàn 200 triệu. Rốt cuộc anh ấy nghĩ gì vậy? Cô chủ, hai người là vợ chồng mà. Anh ấy tặng cô món quà mắc thế nào đều là điều đương nhiên. Chú Chung, con nói thật với chú nha. Thật ra, con và Bùi Thời Dữ là kết hôn theo thỏa thuận. Anh ấy cưới con chỉ là để đối phó với mẹ anh ấy. Thật ra anh ấy không thích con. Nhiều nhất là 1 năm.
chúng con sẽ ly hôn. Nhưng chú đừng lo, 1 năm này đủ để con đứng vững rồi. Đến lúc đó không có tập đoàn Bùi Thị giúp, con cũng sẽ khiến tập đoàn Tống Thị xưng bá Nam Thành. Cô chủ, tôi không lo cho công ty, tôi lo cho cô đó. Lo cho con làm gì? Trời ơi, tâm tư của sếp Bùi ai cũng biết hết rồi. Cô cứ lo là anh ấy không thích cô. Rõ ràng người ta thích cô vô cùng đó. Sao có thể như vậy chứ? Anh ấy chưa bao giờ. Về sớm nha, nếu không anh sẽ nhớ em đó. Em có nhớ anh không? Có. Nếu anh đã đạt được yêu cầu của em, vậy em có thể thực hiện lời hứa không? Chúng ta có thể mãi mãi không ly hôn, mãi mãi bên nhau không? Chẳng lẽ anh ấy thật sự... Cô chủ, xem ra cô đã có tính toán rồi. Sếp Bùi là người đàn ông tốt như vậy, sao cô có thể dễ dàng bỏ lỡ Chú chứ? Chung, con biết rồi. Con cần nghĩ thêm. Được, từ từ mà nghĩ. Vậy tôi đi trước đây. Cậu chắc chắn đã gửi đàn Tiêu Dĩ rồi chứ? Đương nhiên rồi, tôi đích thân mang đến văn phòng mọi chủ mà. Vậy giờ này, cô ấy chắc đã thấy rồi. Cô ấy sẽ phản ứng thế nào đây? Hay là tôi cứ đích thân đến hỏi cô ấy đi. Tổng giám đốc, anh đã tặng cây đàn quý giá như vậy. Nếu mọi chủ cảm động, chắc chắn sẽ chủ động gọi cho anh. Sếp Bùi, cô chủ nhà chúng tôi bảo anh đợi cô ấy ở đây. Lát nữa cô ấy sẽ đến. Là nét chữ của cô ấy. Nói với cô ấy, tôi sẽ đến đúng hẹn. Ê, tổng giám đốc, xem ra mợ chủ cuối cùng cũng cảm động với anh rồi. Đây gọi là trời không phụ người có lòng. Đi thôi, chúng ta đến đó. Được. Con khốn Tống Thính Tuyết này, nhờ sự nâng đỡ của anh, nhanh chóng đứng vững trong hội đồng quản trị. Lúc trước tôi cũng chính vì điều này mới liều mạng gả cho anh. Không ngờ anh chưa từng nhìn tôi dù chỉ một lần. Cô Trình, đã làm xong rồi. Tôi thấy rồi. Anh đi đi. Nhớ kỹ, chuyện hôm nay không được nói cho ai cả. Dạ. May mà ba đã gánh hết mọi tội danh, giúp mình thoát tội. Tống Thính Tuyết, cô đừng đắc ý. Tôi nhất định sẽ khiến tất cả những gì cô đang có đều hóa thành tro bụi. Cô chủ, Chú Chung, có chuyện gì vậy? tôi vừa nhận được tin Trình Dĩ Ninh được phán vô tội đã thả rồi. Trình Quốc Hào khẳng định là do một mình ông ta làm. Trình Dĩ Ninh không biết gì hết. Thật không ngờ ông ta lại thật lòng yêu thương Trình Dĩ Ninh như thế. Cô chủ, cô định làm gì? Cử người theo dõi cô ta trước. Với hiểu biết của con về Trình Dĩ Ninh, cô ta sẽ không chịu bỏ qua đâu. Được, tôi đi ngay đây. Cô chủ, anh Trương Húc nói sếp Bùi đã nhận được tờ giấy nhắn. Xin cô nhất định đừng cho sếp Bùi leo cây. Cô chủ, cô đã sai người gửi giấy nhắn cho sếp Bùi khi nào vậy? Tôi chưa từng gửi giấy nhắn cho anh ấy mà. Chú Chung, là chú làm sao? Đương nhiên là không rồi. Cô chủ, chuyện của cô, sao tôi dám tự ý quyết chứ? Vậy là ai chứ? Lẽ nào là Trình Dĩ Ninh? Cô ta vì để mạo danh tôi, nét chữ của tôi cũng bắt chước y như thật. Chắc chắn là cô ta. Lẽ nào cô ta muốn hại sếp Bùi? Con gọi điện cho Thời Dữ xem. Thính Tuyết đặc biệt mời mình đi ăn. Mình tuyệt đối không thể để ai đến làm phiền. Số điện thoại quý khách vừa gọi đã tắt máy. Anh ấy tắt máy rồi. Tiểu Vung, đi hỏi Trương Húc xem bây giờ họ đang ở đâu. Dạ. Sếp Bùi, đây là nước ép hắc mai, là cô Tống đặc biệt chuẩn bị cho anh. Cảm ơn. Thính Tuyết, vậy mà lại biết mình thích uống nước ép hắc mai. Cô ấy nhất định là chuẩn bị nhận lời tỏ tình của mình rồi. Thính Tuyết, sao lại là cô? Tại sao không thể là em? Anh Thời Dữ, ngoại trừ em, ai biết anh thích nước ép hắc mai? Còn khốn Tống Thính Tuyết đó, anh nằm mơ đi. Trong lòng cô ta làm gì có anh. Câm miệng. Em không đó. 3 năm qua, em chưa đủ tốt với anh sao? Sao anh cứ không chịu cưới em? Rốt cuộc em kém con khốn đó chỗ nào? Hóa ra tờ giấy đó là cô viết. Không ngờ lại bắt chước được nét chữ. Cũng không lạ gì. Dù cô bắt chước được nét chữ, cũng không bắt chước được linh hồn cô ấy. Dù sao đi nữa, bây giờ anh vẫn nằm trong tay em rồi. Cô dám bỏ thuốc tôi. Mợ chủ, tôi đưa tổng giám đốc đến đây, rồi anh ấy đã bảo tôi về. Thật không ngờ, buổi hẹn tổng giám đốc mong ngóng ngày đêm, cuối cùng lại là một âm mưu. Anh ấy sẽ không sao đâu.
Ê, bà chủ. Đúng vậy, em đã bỏ thuốc vào ly nước FH Mai này sáng mai. Báo chí sẽ chụp được chúng ta, Tống Thính Tuyết sẽ tận mắt thấy hai ta ở bên nhau. Đến lúc đó... Tôi sẽ không để cô được như ý đâu. Anh Thời Dữ, không có em giúp, tối nay anh sẽ không chịu nổi đâu. Nên đừng chống cự nữa, có lẽ sau tối nay anh sẽ cảm nhận được điều tốt ở em. Buông anh ấy ra. Buông anh ấy ra. Không thể nào. Sao cô... Thời Dữ, anh sao rồi? Thính Tuyết, em đến rồi. Anh còn chịu đựng được không? Đương nhiên. Còn khốn, cô dám đánh tôi. Ngày đầu Trình Quốc Hào dẫn cô về nhà họ Tống, tôi đã muốn đánh cô rồi. Đáng tiếc lúc đó mẹ tôi vừa mất, tôi không có tâm trạng. Nghe đây, lần này tôi sẽ khiến cô và Trình Quốc Hào mãi mãi không ngóc đầu lên được. Tôi chỉ mượn danh nghĩa của cô để hẹn Bùi Thời Dữ đến đây thôi. Chẳng lẽ cô còn có thể kết tội tôi sao? Còn ba tôi cùng lắm ngồi tù 2 năm là ra thôi. Vậy sao? Nhưng tôi đã điều tra ra mẹ tôi qua đời chính là âm mưu của cô và Trình Quốc Hào. Cô phụ trách mua thuốc, Trình Quốc Hào phụ trách bỏ thuốc. Mẹ tôi mới bệnh liệt giường, cuối cùng mất mạng. Bằng chứng tôi đã tìm gần đủ rồi. Không, không thể nào. Lúc trước tôi nhớ ba tôi và tôi đã tiêu hủy sạch tất cả bằng chứng rồi. Cô tuyệt đối không thể tìm được. Hóa ra đúng là các người đã hại mẹ tôi. Tôi vốn dĩ chỉ nghi ngờ, không ngờ. Lời cô ta vừa nói tôi đã ghi âm lại rồi. Đưa bằng chứng này và cô ta cho cảnh sát. Dạ. Bà chủ, về tổng giám đốc. Yên tâm, có tôi lo rồi. Đi. Thời Dữ, em đưa anh đến bệnh viện. Thính Tuyết, anh không chịu nổi nữa. Anh không chịu nổi nữa. Nhưng mà Em nhận được đàn tiêu dĩ rồi chứ. Tấm lòng của anh chắc em cũng hiểu. Em đồng ý không? đây không phải chuyện em đồng ý hay không. Em sợ loại thuốc này sẽ gây hại khác cho cơ thể. Đến bệnh viện vẫn ổn hơn. Không kịp nữa rồi. Nếu em không muốn thì em cứ đi đi. Em đi đi. Em đi đi. Thích không? Thích. Em muốn đi đâu? Anh tỉnh rồi à? Em vừa lén hôn anh đúng không? Tuyệt đối không có. Chỉ là ảo giác của anh thôi. Em có biết không? Thật ra đêm đầu tiên em đến nhà họ Bùi, anh gần như đã thức trắng đêm. Tại sao? Vì em ở bên cạnh anh. Lúc đó anh đã... Nhưng chẳng phải anh nói với em anh tuyệt đối không có ý đó với em sao? Còn nói em đừng tự mình đa tình. Em ngốc hả? Chẳng phải là gì em nói không có ý đồ gì với anh. Anh muốn giữ thể diện nên mới cố ý nói vậy. Cho dù em là Nặc Nặc hay là Thính Tuyết, anh đều là nợ em một lời tỏ tình chính thức. Tóm lại, em có muốn ở bên anh mãi mãi không?
Em có đồng ý ở bên anh mãi mãi không? Thời Dữ, em... Sao em còn chần chừ vậy? Đêm qua chúng ta đã... Chuyện đêm qua, anh đừng bận tâm. Là em tự nguyện giúp anh thôi. Anh không cần chịu trách nhiệm. Vậy nên em không định ở bên anh sao? Lần này anh đến Nam Thành, có phải vì em không? Em nói xem. Anh là người điều hành tập đoàn Bùi Thị. Tạm thời rời đi thì không sao, nhưng nếu thời gian dài không đến công ty chắc chắn là không ổn. Cũng như em vậy. Em cũng có trách nhiệm của mình. Nhưng mà... Vậy nên anh cứ về Hải Thành đi. Lát nữa em còn có cuộc họp. Em đi trước đây. Người phụ nữ vô tâm này. Trương Húc, cậu giúp tôi làm một việc. Cô chủ, cô chủ. Chuyện gì vậy? Đúng là trai đẹp hại người mà. Vừa rồi có một cặp vợ chồng tìm cô. Họ tự xưng là họ Thẩm, nói là ba mẹ nuôi của cô. Thật sao? Mau mời họ vào đi. Ba, mẹ, con thật sự xin lỗi. Khoảng thời gian này con bận quá nên không có thời gian đến thăm ba mẹ. Ba, ca phẫu thuật của ba hồi phục thế nào Tốt rồi? lắm, hồi phục tốt lắm. Bác sĩ nói ba còn sống thêm được 20 năm nữa. Ba mẹ đã thấy trên tin tức rồi. Thì ra con là thiên kim nhà họ Tống. Tiếng ba mẹ này, ba mẹ thật sự không dám nhận đâu. Đúng vậy. Mẹ nói gì vậy ạ? Là ba mẹ đã cho con cuộc đời thứ hai. Mẹ ruột của con đã qua đời rồi. Ba ruột của con lại là một tên súc sinh. Hai người chịu làm ba mẹ của con vui còn không kịp nữa là. Con ngoan. Chỉ cần con không chê hai ông bà già này, chúng ta mãi mãi là ba mẹ của con. Con ngoan. Chỉ cần con không chê hai ông bà già này, thì ba mẹ sẽ mãi mãi là ba mẹ của con. Con không chê. Sau này có ba mẹ ở bên, con rất vui. Nếu con đã nhận hai ông bà già này làm ba mẹ, thì mẹ phải mắng con rồi. Hả? Đúng đó. Con bé này, chúng ta làm người phải có lương tâm. Con đã làm gì chứ? Thời Dữ là một chàng trai tốt. Con đã chọn ở bên người ta rồi, sao có thể vì thay đổi thân phận mà đối xử bạc tình với người ta chứ? Thời Dữ, chàng trai tốt. Hồi đó, con đang bận công việc. Chính Thời Dữ đã tự mình đón ba xuất viện. Con ngày nào cũng mang đồ bổ đến thăm hỏi ba mẹ. Ban đầu, mẹ còn tưởng cậu ấy cũng giống cậu Trương Húc là đồng nghiệp của con. Mãi sau này mới thấy lạ. Gặng hỏi cậu ấy mới thú nhận. Thì ra, hai đứa con yêu nhau đã được một thời gian rồi. Con bảo là con đã nhờ cậu ấy chăm sóc ba mẹ nhiều hơn đấy. Cậu nhóc đó vừa đẹp trai, lại khí chất. Hơn nữa, ngay cả thói công tử cũng không có chút nào. Còn tự mình thay thuốc cho ba. Thì ra, ở những nơi mình không biết, Bùi Thời Dữ đã vì mình làm nhiều việc như vậy. Đúng vậy. Kết quả thì sao? Giờ con thành cô chủ nhà họ Tống, liền vứt bỏ người ta. Nặc nặc, chúng ta làm người không thể quên ơn được. Ai nói con vứt bỏ anh ấy? Sáng nay, Thời Dữ tự mình gọi điện cho ba, khóc lóc nói con không cần cậu ấy nữa. Còn nói sau này không thể phụng dưỡng ba mẹ nữa. Con coi con kìa. Cậu ấy còn không để ba mẹ trách con. Nặc nặc, nếu con còn nhận hai ông bà già này, vậy thì sao con lại có thể làm thế với Thời Dữ? Bùi Thời Dữ, anh đúng là đồ trà xanh. Ba mẹ, chuyện này không như ba mẹ nghĩ đâu. Ba mẹ tin con hay tin anh ấy? Đương nhiên là ba mẹ tin con rồi. Vậy thì tốt. Nếu ba mẹ đã đến Nam Thành rồi, vậy thì ở đây chơi vài ngày đi. Tiểu Vu, chú gì, con đưa hai người về khách sạn nghỉ ngơi. Vậy ba mẹ không làm phiền con nữa. Được thôi. Mẹ nói con nghe này, nếu con không có mâu thuẫn gì với Thời Dữ thì đừng giận dỗi nó nha. Ba mẹ, yên tâm đi.
Được, Đi thôi. đi thôi. Alo ông Bùi, con gọi điện cho ông là muốn nhờ ông giúp một việc. Sao vẫn chưa ra ta? Cũng không biết trong đó nói chuyện thế nào rồi. Tổng giám đốc, anh có chắc chiêu này có hiệu quả không? Tôi không chắc, nhưng vợ chồng nhà họ Thẩm ít nhất đã cứu Thính Tuyết. Cô ấy chắc không đến nỗi không nghe lời họ nói đâu ha. Tôi hiểu. Hóa ra là anh hết cách rồi. Tổng giám đốc, theo tôi thì hay là anh bỏ cuộc đi. Cậu im đi. Cậu biết cái quái gì? Tôi có thể cảm nhận được Thính Tuyết nhất định rất thích tôi. Ông nội, công ty có chuyện gì sao? Không phải, Thính Tuyết gọi điện cho ông, nói con ở Nam Thành đã gây rất nhiều phiền phức cho nó. Thằng nhóc, giờ lập tức cút về đây. Sau này không được đi quấy rầy nó nữa. Cô ấy thật sự nói vậy sao? Ông có thể lừa con sao? Mà dù nó không gọi cho ông cũng phải gọi cho con. Cái thân già này còn chịu được bao lâu nữa đây? Con còn không về là không cần công ty nữa hả? Được, con biết rồi. Tổng giám đốc, tôi thấy lời lão gia nói rất đúng. Nếu anh còn không về, e rằng cậu thần lại rục rịch rồi. Thì ra sự tồn tại của tôi lại gây phiền phức lớn cho cô ấy. Đã nói tới nước này rồi, lẽ nào mình còn có thể tiếp tục níu kéo sao? Đến sân bay. Dạ. Cô chủ, tôi nghe nói sếp Bùi đã về Hải Thành rồi. Tối qua hai người không phải rất ổn sao? Đây là chuyện gì vậy? Có lẽ là vì con đã từ chối anh ấy. Tại sao vậy? Chẳng lẽ cô không thích anh ấy sao? Không, con thích anh ấy. Nhưng con buộc phải làm vậy. Vì con cần biết liệu anh ấy có ra tay với tập đoàn Tống Thị để ép con khuất phục hay trút giận không? Chắc không đến mức đó đâu. Chú Chung, chú biết không, mẹ con chính là bị Trình Quốc Hạo và Trình Dĩ Ninh hãm hại. Chú sẽ sắp xếp luật sư để họ bị tử hình. Thật ra, mẹ con trước khi mất cũng đã đoán ra rồi. Còn nhiều lần nhắc con phải cẩn thận Trình Quốc Hạo. Nhưng con luôn nghĩ ông ấy là ba mình. Đâu đến nỗi vậy. Chú cũng biết rồi đấy. Cô chủ, Nên lần này con càng phải thận trọng hơn. Nếu Bùi Thời Dữ vì chuyện này rút lại mọi hỗ trợ kỹ thuật với tập đoàn Tống Thị, chúng ta mới khởi đầu. Mọi thứ vẫn còn kịp. Lỡ đâu bây giờ chúng con ân ân ái ái, 2 năm nữa anh ấy thay lòng, vậy tập đoàn Tống Thị sẽ không thể cứu vãn. tôi biết rồi. Cô muốn nhân cơ hội này để thăm dò sếp Bùi. Đúng vậy, con biết điều này không công bằng với Bùi Thời Dữ. Nhưng vì liên quan đến công ty, con buộc phải làm vậy. Tập đoàn Tống Thị là tâm huyết của mẹ con. Cô chủ, thật ra đối với chủ tịch Tống, hạnh phúc của cô mới là điều quan trọng nhất. Vì vậy, con càng không thể làm mẹ thất vọng. Thời Dữ, hy vọng anh cũng đừng làm em thất vọng. Làm ăn kiểu gì đây? Cút về làm lại. Dạ. Tổng giám đốc, có chuyện gì? Bên kỹ thuật nhà tôi hỏi anh, các cố vấn kỹ thuật phái đến Tống Thị tháng trước có cần gọi họ về không? Theo tôi, hay cứ để họ về đi. Mợ chủ... À không, Tống Thính Tuyết không biết điều như vậy. Anh cần gì phải làm người tốt. Gọi người về, xem cô ta làm sao. Im miệng. Tôi là người nhỏ mọn vậy sao? Nếu tôi đã nói đây là một khoản đầu tư thì sẽ không vì tình cảm cá nhân mà đổi ý. Nói với bên kỹ thuật, cử thêm vài người nữa qua, nhất định phải giúp tập đoàn Tống Thị xây dựng hệ thống. Tổng giám đốc, anh hà tất phải vậy. Nửa tháng nay anh vì cô ta mà bỏ ăn bỏ uống. Thích cô ấy là chuyện của tôi. Cô ấy không có nghĩa vụ đáp lại. Cút đi. Tôi cút đây. Chú nói là cái kỹ sư cố vấn từ Bùi Thị muốn rời đi sao? Đúng vậy. Tôi đã đưa ra đãi ngộ cao nhất rồi, vậy mà vẫn không giữ được người. Họ kiên quyết muốn đi. Vậy chắc hẳn là ý của tập đoàn Bùi Thị. Vậy là ý của Bùi Thời Dữ. Cô chủ, Không sao, con đã chuẩn bị tâm lý rồi. Cô chủ,
Cái kỹ sư cố vấn đó nói, vừa nhận được thông báo từ Bùi Thị, hợp tác vẫn tiếp tục và vài ngày nữa, tập đoàn Bùi Thị còn cử thêm vài chuyên gia kỹ thuật đến nữa. Tốt quá rồi. Chú Chung, công ty tạm thời giao cho chú, con đi Hải Thành một Được. chuyến. Rốt cuộc cũng có chuyện gì? Không phải là đến khoe khoang mấy chiếc nhẫn vớ vẩn này chứ. Em thấy chỉ là đang ghen tị. Hữu thần nhà chúng em được tập đoàn Lam Sam ưu ái. Sắp tới sẽ kết hôn với Thiên Kim. Tập đoàn Lam Sam, mấy thứ này của em đều là con dâu tương lai tặng em đó. Không phải là đồ giả chứ. Em đã giám định rồi. Chị bớt nói lời chua cay đi. Nghe nói con dâu nhà quê của chị lâu lắm rồi không về. Sao? Bỏ trốn rồi à? Liên quan gì đến cô? Em biết hết rồi. Trên bản tin đều đã đưa tin rồi. Con dâu nhà quê đó của chị mới là thiên kim thật sự nhà họ Tống. Người ta không vừa mắt thời dữ. Sau khi lấy lại thân phận, liền vạch rõ ranh giới với các người. Vậy thì đã sao chứ? Người nắm quyền Bùi Thị là con trai tôi. Nếu không phải tiệc mừng thọ lần trước, ông cụ nhờ bức họa Thiên Lý Giang Sơn nhận ra ngay con dâu nhà quê của chị mới là Tống Thính Tuyết thật sự. Chị nghĩ rằng ông ấy sẽ giao tất cả cổ phần cho con trai chị sao? Giờ con dâu bỏ trốn rồi. Chị nói xem, ông cụ có đổi ý không? Cô, ai nói tôi bỏ trốn? Thím hai, khoảng thời gian này tôi chỉ bận quản lý tập đoàn Tống Thị nên mới không về được. Thím liền đồn tôi bỏ trốn. Xem ra lần trước té vẫn chưa đủ thảm. Cô... À đúng rồi, quên nói với thím, tập đoàn Lam Sam là công ty ma. Thím hai, sao thím cứ mắc cùng một lỗi hoài vậy? Chẳng nghĩ xem con trai thím có tài cán gì, con gái nhà danh giá sao có thể để mắt tới cậu ta chứ? Ghen tị, các người đều là ghen tị, không thèm nói chuyện với các người. Gì? Mẹ, con xin lỗi, con đến muộn rồi, không sao. Chỉ cần con còn chịu nhận bà mẹ chồng này thì còn gì bằng. Chú Lưu, Dạ. mau đi báo với cậu chủ một tiếng, vợ nó về rồi. Dạ. Nào lại đây, ngồi đi. Mẹ, chiếc vòng tay này của mẹ thật đẹp. Mẹ con cũng có một chiếc để lại cho con rồi. Chiếc của mẹ đây chính là mẹ con tặng đó. Đừng quên, mẹ và mẹ con cũng là bạn thân nhiều năm rồi. Nếu không thì khi đó mẹ cũng sẽ không dẫn thời dữ đến Nam Thành làm khách. Mẹ có thể kể thêm cho con nghe chuyện của mẹ con không? Đương nhiên rồi. Thính Tuyết. Thời dữ, em xin lỗi. Ban đầu em vì chút ích kỷ mà cố ý từ chối anh. Anh không quan tâm. Anh chỉ muốn biết em có thích anh không? Đương nhiên rồi. Ban đầu khi em vẫn là Thẩm nè, đã không dám để tình cảm này tiếp tục phát triển. Sau này em trở lại là Tống Thính Tuyết, nhưng lại có quá nhiều lo toan khiến em không có cách nào đối diện với tình cảm này. Cảm ơn anh. Là sự kiên trì của anh khiến em cũng muốn dũng cảm một lần. Nhưng không phải em nói với ông nội là anh ở Nam Thành đã gây cho em rất nhiều phiền toái sao? Vốn dĩ là vậy mà. Khi em nỗ lực gây dựng sự nghiệp, trong đầu toàn nghĩ đến anh. Đây không phải là phiền toái lớn sao?